Anh rể sống lại thật rồi. Tôi Liễu Thượng Huệ, côn đồ trong thôn, trọng sinh rồi. Đang xác minh danh tính. Thân thể mà túc chủ trọng sinh vào, tên thật là Liễu Thượng Huệ, là kẻ lụy tình của người đẹp nhất thôn, Lý Như Yên, vì thế mà nướng sạch lương thực và gia sản. Cuối cùng bị vợ là Triệu Như Ý đẩy xuống vực, hai người mất mạng cùng nhau. Đây chính là 5 người em vợ của nguyên chủ. Nguyên chủ vì gom tiền lấy lòng Lý Như Yên, suýt chút nữa đã bán cả 5 người bọn họ. Sao lại trọng sinh xuyên không vào, một tên súc vật thế này. Thôi bỏ đi, cứ bỏ ra ngoài rồi tính tiếp vậy. Đây là gì? Chúc mừng túc chủ đã nhận được hệ thống bảo bình thần thánh. Chỉ cần mỗi lần nhận được 3 điểm tha thứ từ em vợ là có thể kích hoạt thần lực của bảo bình một lần, thi triển kỳ tích thần nông. Đã vậy sao? Bình tĩnh. Ở dưới đáy vực, ta nhặt được một viên thần tiên hoàn. Trên giấy gói có viết, chỉ cần cho người sống ăn là có thể đổi được một mạng người. Chúng ta đưa hắn xuống, đổi chị chúng ta về. Nhặt được sao? Liệu có được không? Ban đầu ta cũng không tin, nhưng Liễu Thượng Huệ đã sống lại rồi. Hay là chúng ta cứ thử xem, nhỡ đâu có thể đổi được chị về thì sao? Lên. Anh rể. Các cô làm gì thế? Không được. Việc này trái với luân thường đạo lý. Hơn nữa, lại ngay trước mộ của chị các cô. Anh rể, uống thuốc đi. Đây là gì? Tôi không phải Võ Đại Lang, tôi không uống thuốc. Mau uống viên thuốc này vào đi. Anh đi đầu thai đi, đổi chị tôi về đây. Cứu mạng với. Anh có gào thét cũng vô ích thôi. Cứu mạng với. Tôi biết trước đây tôi có lỗi với các cô, càng có lỗi với chị cả của các cô, nhưng tôi thề tôi nhất định sẽ sửa đổi. Đừng nói nhảm, mau uống đi. Các cô nghe tôi nói. Nghe tôi nói này. Tôi sống lại lần này chính là để bù đắp cho các cô. Hơn nữa, thời thế bây giờ chỉ có đàn ông mới có quyền sở hữu ruộng đất. Tôi mà mất mạng, ruộng đất sẽ bị xung công. Các cô không có ruộng đất thì lấy gì mà ăn đây? Chị ba, hình như hắn nói đúng đấy. Nếu hắn mất mạng rồi, chúng ta sẽ mất sạch ruộng đất. Thế thì chẳng phải chúng ta đều phải mất mạng đói sao? Nhưng cũng không thể dễ dàng bỏ qua cho hắn. Đợi đấy. Cô. Thả hắn ra cho ta. Quan phủ. Đâu biết được hắn là đàn ông hay là thái giám. Tôi hứa với các cô, sau này chắc chắn sẽ để các cô cơm no áo ấm, nếu không thì trời chu đất diệt. Làm thái giám 10 năm, sau này nếu anh còn dám làm chuyện có lỗi với chúng tôi thì đừng trách nhà họ Liễu của anh tuyệt tự tuyệt tôn. Chị hai, chị ba, xem như nể tình hắn đã thể độc, tạm thời tha cho hắn đi. Cảm ơn. Cộng 1 điểm tha thứ. Nhà họ Liễu. Nơi này cũng quá đơn sơ rồi. Nhưng vì để lấy được sự tha thứ của bọn họ,
Vẫn nên giúp bọn họ dọn dẹp chút vậy. Trước đây tên xúc sinh này vốn chẳng bao giờ làm việc nhà. Chẳng lẽ hắn thực sự đã thay tính đổi nết rồi? Cộng 1 điểm tha thứ. Có tiến triển. Anh đến hậu viện làm gì? Tôi đến đổ rác. Cô đây là... Mấy năm nay cơm không đủ no, tôi chỉ có thể lấy áo vải cho các em cầm cự qua bữa. Anh đừng hòng mơ tưởng, không có phần của anh đâu. Anh buông tay ra, anh không buông tay là tôi kêu lên đấy. Mặc vào đi. Tôi là anh rể của cô. Tôi sẽ tìm cách. Tôi chắc chắn sẽ để các cô được cơm no áo ấm. Thật sao? Cộng 1 điểm tha thứ. Tuyệt vời. Tích lũy đủ 3 điểm. Như vậy là có thể sử dụng thần lực của Bảo Bình rồi. Đã là kỳ tích thần nông. Chắc chắn liên quan đến việc trồng trọt. Phải mau đi tìm hạt giống thôi. Tìm thấy rồi, mau ra đây đi. Có đồ ăn rồi. Đồ ăn đâu? Đâu cơ? Đây, ngay tại đây. Lát nữa thôi, tất cả chúng ta đều có thể ăn một bữa no nê. Anh rể. Đây. Anh đùa gì thế? Hạt bí ngô bé tẹo thế này, nhét kẽ răng còn chẳng đủ. Đây chính là cơm no áo ấm mà anh nói sẽ cho chúng tôi sao? Có, bệnh. Lát nữa tôi sẽ cho 5 người các cô mở mang tầm mắt. Linh lộ sinh trưởng, chắc chắn liên quan đến sự sinh trưởng của thực vật. Tôi chọn linh lộ sinh trưởng. Chúc mừng vật chủ, nhận được 1 giọt linh lộ sinh trưởng. The film was translated and narrated by M Media. Nhìn cho kỹ đây. Trong hố đất này sẽ lập tức mọc ra lương thực đủ cho tất cả chúng ta ăn. Anh rể, có phải anh thấy đùa dẫn chúng tôi như vậy rất vui không? Cái này sao lại không có tác dụng gì nhỉ? Không nên như vậy mới đúng. Nhân lúc tôi còn chút sức lực, phải đánh anh một trận, xả giận cho các chị em. Đừng mà. Đừng đánh nữa. Mọi người nhìn này, đây là cái gì vậy? Đây là bí đỏ. Nhưng sao nó lại to thế này? Hệ thống này thật lợi hại. Không ngờ 1 giọt linh lộ mà đã nuôi dưỡng được quả bí to thế này. Còn ngẩn người ra đó làm gì? Mau cắt miếng cất đi, mang xuống hầm thôi, rồi lấy 1 phần ra nấu ăn. Linh lộ sinh trưởng này liên quan đến cây cối. Còn linh lộ tài bảo chắc chắn có liên quan đến tiền. Hệ thống, đổi cho tôi 1 giọt linh lộ tài bảo. Đổi thành công. Vật chủ nhận được 1 giọt linh lộ tài bảo.
Được rồi, giờ thì chúng ta đã có tiền tiêu không hết rồi. Liễu Thượng Huệ, anh có biết chúng tôi tích góp được 1 đồng xu khó thế nào không? Anh rể, anh có chôn đồng xu xuống đất 100 năm, nó cũng chẳng mọc thành vàng được đâu. Đào một cái hố, vùi chút đất, đếm 1, 2, 3, 4, 5. Ruộng mình tự cày, trồng gì cũng mọc ra cây tiền. Các cô còn đứng ngây ra đó làm gì? Lại đây niệm cùng tôi đi, như vậy mới linh. Tiêu rồi. Anh rể chắc không phải bị điên rồi chứ? Chúng ta đừng để ý đến anh ta, kẻo lại bị lây bệnh điên. Đi thôi. The film was translated and narrated by M Media. Đào một cái hố, vùi chút đất, đếm 1, 2, 3, 4, 5. Đào một cái hố, vùi chút đất. Nhanh lên đi tổ tông. Thứ này rốt cuộc có tác dụng gì không vậy? Đào một cái hố, vùi chút đất, đếm 1, 2, 3, 4, 5. Ruộng mình tự cày, trồng gì cũng mọc ra cây tiền. Các chị em, mau nhìn xem. Các chị, em không nhìn nhầm chứ? Đây là một cái cây treo đầy tiền, âm thầm phát tài, đừng để người khác biết. Như Nguyệt, em cùng chị gọi anh rể dậy. Như Tinh, Như Thần, Như Mộng, các em hãy hái từng đồng tiền trên cây này xuống đi. Tỉnh lại đi, nhanh, nhanh lên. Anh rể lại chứng minh bản lĩnh của mình rồi. Anh đã hứa với các em sẽ cho các em cơm no áo ấm, tiền tiêu rủng rỉnh nhất định sẽ mang. Bớt nói nhảm đi. Chắc chắn là chị gái chúng tôi ở dưới suối vàng linh thiêng, nên phù hộ cho chị em chúng tôi. Nhưng nể tình anh đã vất vả, chạy đi chạy lại cả đêm. Đêm nay có thể không cần ngủ ngoài trời nữa, cho anh ở gian phòng bên. Tốt quá rồi, có số tiền này, chúng ta đều có quần áo mới để mặc rồi. Đó chẳng phải là Liễu Thượng Huệ chuyên bán đuôi tôi sao? Lý Như Yên, người đẹp nhất thôn. Hắn phát tài rồi, vậy chẳng phải là tôi cũng phát tài rồi sao? Anh Liễu, anh đã lâu rồi không tới thăm em. Em nhớ anh lắm đấy. Anh nhìn xem em gầy rộc đi vì đói này. Nhìn xem, trứng nào thật đó. Nhìn vẻ mặt vui vẻ của anh ta khi nhìn Lý Như Yên kìa. Bây giờ anh ta kiếm được nhiều tiền như vậy, chắc chắn lại là vì con hồ ly tinh kia. Lần này, chúng ta nhất định phải giữ chặt số tiền này. Thảo nào nguyên chủ sẵn sàng vì cô ta mà bỏ mặc cả vợ lẫn em vợ. Cái vẻ quyến rũ này đúng là mê hoặc lòng người. Đi thôi anh Liễu. Đi vào huyện. Vào huyện làm gì? Anh lại nói đùa rồi. Anh đâu phải lần đầu đi cùng em. Có nhiều người ở đây thế này, người ta ngại không dám nói đâu. Có gì nói thẳng. Trong huyện mới mở một cửa tiệm son phấn. Son phấn trong đó đẹp lắm. Thế mà người ta không có tiền mua. Hóa ra là coi tôi là kẻ khờ để đào mỏ. Trước đây nguyên chủ răm rắp nghe lời cô, nhưng với tôi thì không.
Cút. Muốn mua, tự lấy tiền của mình mà mua. Sao có thể như vậy được? Anh nói gì với em cơ? Tôi nói là cút. Sao vậy? Nghe không rõ sao? Tìm thầy lang ở đầu làng. Chữa tai một chút đi. Đây vẫn là người anh rể mà chúng ta biết sao? Phải biết là lúc trước vì người đàn bà này, anh ta từng học tiếng chó sủa đấy. Chuyện này có thật. Trước đây, Lý Như Yên chỉ cần liếc mắt đưa tình là anh ta đã mê mẩn rồi. Bây giờ, vậy mà lại có thể từ chối cô ta. Có lẽ anh rể thật sự đã cải tà quy chính, làm lại cuộc đời rồi. Tên thối tha này có chút tiền mà đã lên mặt rồi. Bây giờ mình đang túng thiếu, tạm nhẫn nhịn, dỗ dành hắn thêm chút nữa. Anh Liễu, sao anh lại sỉ nhục em như vậy? Thế này thì bảo em phải sống sao đây? Trước đây là em không tốt, đã lơ là anh. Bây giờ hãy để em bù đắp cho anh thật tốt nhé. Lý Như Yên, số tiền này là tôi để dành cho em vợ của tôi. Mua quần áo, mua đồ ăn ngon, một xu cũng không có phần của cô đâu. Tranh thủ lúc tôi còn nói chuyện tử tế được với cô. Mau biến đi. Anh Liễu Thượng Huệ, hôm nay tôi cho anh thể diện rồi đúng không? Để anh không biết trời cao đất dày là gì nữa. Tôi nói cho anh biết, hôm nay nếu anh không xin lỗi tôi, đưa tiền cho tôi, thì đừng hòng tôi thèm để ý tới anh nữa. Anh rể không định xuống nước đấy chứ? Nếu anh ta thật sự dám làm vậy, các chị em đừng có mềm lòng, hãy tiễn anh ta xuống dưới, rồi đón chị của chúng ta lên. Dù sao bây giờ chúng ta cũng có tiền rồi. Lắm lời, còn dám đánh cả tôi. Ai cho cô cái gan đó? Cái thát này là vì quá khứ khốn nạn của tôi mà đánh. Cái thát này đánh vì người vợ quá cố của tôi. Cái thát này đánh vì tất cả những kẻ lụy tình đã bị cô bóc lột đến tận xương tủy. Lý Như Yên, giờ tôi chỉ muốn cùng 5 người em vợ của mình sống những ngày yên ổn. Cô cút ngay đi, bằng không kết cục sẽ không chỉ đơn giản là vài cái tát đâu. Anh ta đánh lại rồi kìa. Được lắm, đã muốn cắt đứt quan hệ với tôi, vậy thì đừng trách tôi không nể tình. Giờ tôi sẽ gọi Tọa Sơn Hổ ca ca của tôi đến đòi lại công bằng cho tôi. Chẳng phải anh muốn cùng 5 đứa em vợ sống những ngày tốt đẹp sao? Tôi sẽ tiễn các người xuống dưới ngay bây giờ, tiện thể đoàn tụ với người vợ quá cố của anh luôn. Các người xuống dưới đó mà sống những ngày tốt đẹp đi. Tọa Sơn Hổ. Tọa Sơn Hổ là tên đầu gấu trong làng chúng ta, quanh năm ức hiếp dân lành, làm điều ác không từ thủ đoạn. Không ngờ Lý Như Yên lại có quan hệ mờ ám với hắn. Mau, chúng ta mau đi thôi, đợi hắn đến là không kịp đâu. Linh lộ này hiện tại chưa thấy có năng lực chiến đấu gì. Chuồn là thượng sách, sau này sẽ tính sổ với cô sau. Mau mang theo tiền rút lui, có tiền thì ở đâu cũng sống được. Cây, đừng lấy cây nữa. Đi thôi. Không được đi, đồ xấu xa. Hôm nay nếu anh không giao tiền ra, tôi sẽ lấy mạng anh. Cút đi, loại đàn bà lẳng lơ. Chúng ta đi. Tiêu rồi, chậm một bước rồi. Lão tử thấy pháo hoa của Như Yên rồi. Tọa Sơn Hổ, đầu gấu trong làng, mấy người các người có phải đang ức hiếp cục cưng của tôi không?
Hổ ca, vừa rồi em đi ngang qua. Liễu Thượng Huệ này không nói không rằng, muốn nhục mạ em. Em vì bảo vệ đứa bé nên đã liều mạng chống cự. Thế mà tên xúc sinh này lại thẹn quá hóa giận, cùng 5 người em vợ của hắn hợp lại ức hiếp em, suýt chút nữa đánh hỏng mặt em, còn muốn bắt nạt em nữa. Cô nói dối. Rõ ràng là cô muốn cướp đoạt tài sản nhà chúng tôi, mà lại còn đổi trắng thay đen. Không sao, Cục Cưng, anh sẽ làm chủ cho em. Tôi không thấy Như Yên cướp tiền, chỉ thấy các người vô cớ ức hiếp cô ấy. Con người tôi luôn trọng công bằng. Người của cậu đã đánh người của tôi, vậy thì tôi sẽ trả lại gấp 10 lần. Người đâu? Lên cho tao. Rõ. Tát. Tát cho đến khi Cục Cưng của tôi hài lòng mới thôi. Anh cứ thử động vào xem. Hổ ca, tên thối tha này giàu lắm. Lúc nãy em còn nhìn thấy bọn họ đang đếm từng sâu tiền ở ngoài sân đấy. Tiểu tử này giàu thế sao? Thế còn nói nhảm với hắn làm gì nữa? Tiểu tử, mau giao tiền ra đây cho tao, nếu không hôm nay tao chém mất mạng cả lũ chúng mày. Anh rể thay tính đổi nết rồi, nhưng anh ấy không đến mức trở thành kẻ keo kiệt vì tiền tài mà mặc kệ tính mạng của chúng ta chứ. Cho một câu trả lời dứt khoát đi. Giao tiền, hay là mặc kệ 5 cô em vợ của anh mất mạng cũng không cứu đây. Bây giờ dù tôi có giao tiền ra, chắc gì chúng đã tha cho chúng tôi. Muốn giải quyết triệt để rắc rối trước mắt, không thể không dùng tới vũ lực. Hệ thống, tôi hiện còn bao nhiêu điểm tha thứ? Hiện còn 2 điểm. Vẫn còn thiếu 1 điểm tha thứ để đổi linh lộ sinh trưởng. Nghĩ kỹ chưa? Còn chần chừ nữa, đao của huynh đệ tao sẽ chém xuống đấy. Giao tiền. Nhưng tiền không ở chỗ tôi, ở chỗ các em vợ của tôi lấy cho các người ngay. Nhanh lên. Như Tinh, anh có cách có thể đánh bại lũ cướp, nhưng cần em phối hợp. Thật sao anh rể? Cần em giúp thế nào? Em hãy mau nghĩ lại 2 ngày nay anh rể đối xử tốt với em như thế nào, rồi tha thứ cho anh từ tận đáy lòng. Tha thứ cho anh là giải quyết được lũ cướp này sao? Cái này, tuy 2 ngày nay anh rể đối xử với chúng tôi rất tốt, nhưng trước khi anh ấy đáng ghét như vậy, bảo tôi tha thứ cho anh ấy. Mau làm theo đi, không thì mọi người mất mạng hết đấy. Hổ ca, em thấy tên phế vật này đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Cho hắn nếm chút mùi lợi hại đi. Toàn Phong, chém đứa đầu tiên cho tao. Được, cho chúng nó biết tay. Mau nói tha thứ cho anh đi, không thì Như Thần sẽ mất mạng đấy. Em tha thứ cho anh, cộng 1 điểm tha thứ. Hệ thống, đổi linh lộ sinh trưởng cho tôi. Đổi thành công. Quái vật. Hoảng cái gì mà hoảng? Tọa Sơn Hổ tao lăn lộn bao nhiêu năm, yêu ma quỷ quái nào mà tao chưa từng thấy. Chỉ là trò che mắt thôi. Tao một đao chém mất mạng mày. Không biết tự lượng sức. Thằng nhóc nhà mày sao lại trở nên lợi hại thế này? Hôm nay tôi sẽ trừ hại cho dân. Liễu Thượng Huệ, xin cậu tha cho tôi. Là tôi có mắt không tròng, là tôi coi thường người khác. Đều là tại người đàn bà kia cả. Chính cô ta đã lừa tôi tới đây.
Cậu tha cho tôi lần này đi. Tôi, muộn rồi. Lại biến trở về rồi. Cái này không bền chút nào. Sau khi trở về trạng thái ban đầu, mình không phải là đối thủ của Tọa Sơn Hổ. Vẫn nên đuổi hắn đi trước thì hơn. Cút. Tôi cút ngay đây. Tọa Sơn Hổ, mới thế này đã sợ rồi sao? Quay lại đây cho tôi. Lý Như Yên, tiếp theo đến lượt chúng ta tính sổ với nhau rồi đấy. Không ngờ tên phế vật Liễu Thượng Huệ này lại đột ngột thay tính đổi nết, ở lại thêm cũng chẳng lấy được lợi lộc gì. Chi bằng chuồn đi cho xong. Nhìn đằng kia kìa. Chạy nhanh thật đấy, thấy chưa? Có anh rể ở đây, không ai bắt nạt được các em hết. Giờ các em tha thứ cho anh được chưa? Cộng 5 điểm tha thứ. Tốt quá. Cộng lại là 25 điểm. Cuộc sống này ngày càng có hy vọng rồi. Nhưng sao thấy người mệt thế này nhỉ? Không lẽ do lúc biến to quá nên bị suy kiệt? Anh rể. Anh rể ngất rồi, mau tới giúp một tay đi. Mau đỡ chị hai và anh rể dậy đi chứ. Cái này, đây là thứ mà mình được xem sao? Trời đất ơi. Anh rể, anh vừa mới nhìn em sao? Không được nhìn. Sướng quá đi mất. Cả đời này em chưa từng thấy nhiều tiền thế này. Anh rể, chúng ta nên dùng số tiền này thế nào đây? Dùng thì cũng được thôi, nhưng chỉ sợ chúng ta tiêu xài không có chừng mực, không trụ được bao lâu. Ta không muốn phải quay lại cuộc sống bữa đói bữa no nữa. Có lý lắm. Hệ thống, cây hái ra tiền này bao lâu thì kết quả một lần, mỗi tháng một lần. Anh vừa hỏi thần tài xong, bảo là cây hái ra tiền của chúng ta mỗi tháng kết một lần. Cho nên chỉ cần chúng ta sống tốt, tiết kiệm một chút, thì cả đời này không cần lo cơm áo nữa rồi. Mỗi tháng cho nhiều thế sao? Vậy chẳng phải chúng ta tiêu cả đời cũng không hết sao? Anh rể, anh với thần tài không phải là anh em kết nghĩa đấy chứ? Thế thì chúng ta có thể sống cuộc sống sung sướng hơn cả người giàu nhất rồi. Cái này, cái sân này, cùng với căn nhà này, tồi tàn quá rồi. Chi bằng chúng ta đi mua căn nhà lớn hơn, rồi ra huyện mua quần áo, mỗi người một bộ. Mua quần áo. Đi thôi, xuất phát. Cửa tiệm quần áo. Anh rể, bộ này thế nào? Nhưng em mặc bộ này thì làm sao làm ruộng được chứ? Thay bộ khác đi. Anh rể, còn bộ của em thì sao? Miễn là em không sợ bị kẻ háo sắc nhòm ngó là được. Anh rể, còn bọn em thì sao? Thế này mới bình thường chứ. Anh rể, bộ này mặc mát quá. Em muốn bộ này, mau thay đi. Người ngoài nhìn thấy lại tưởng anh bán các em vào lầu xanh đấy. Nhanh lên. Không còn sớm nữa.
Chúng ta mua đồ xong, còn phải đi xem nhà nữa. Biết rồi. Quán ăn bên đường. Tiểu Nhị, đem món ngon nhất của quán các người lên đây hết cho tôi. Đến ngay đây. Anh rể, nếm thử xem. Muộn rồi. Hổ tử, mày bị làm sao vậy? Ai dọa mày ra nông nỗi này? Hỗn Giang Long, đại ca của Hắc Phong trại, Liễu Thượng Huệ. Sao hắn lại tới đây? Đây chẳng phải là cái tên hay bám theo người phụ nữ tên Lý Như Yên đó sao? Mày sợ cái gì chứ? Hắn không giống như trước nữa. Thằng nhãi này không biết học được yêu thuật ở đâu. Có thể biến ra tiền, biến ra lương thực, lại còn có thể phóng to cơ thể. Lần trước tôi dẫn người đến nhà hắn, bị đánh cho tan tát. Mày đúng là trong người thì vạm vỡ, vậy mà lại là đồ hèn nhát. Thế thì làm sao theo Hỗn Giang Long tao chứ? Năm cô em vợ của hắn, tao đã thèm thuồng từ lâu rồi. Nhân cơ hội báo thù cho mày, tao sẽ bắt trọn cả người lẫn tiền của bọn chúng. Sao vậy? Tự nhiên cảm thấy sau lưng có luồng khí lạnh. Hành chi, oan ra ngõ hẹp, không ngờ lại đụng mặt Tọa Sơn Hổ. Anh rể, chúng ta đóng gói thức ăn rồi về nhà ăn đi. Nhìn gã này thật sự thấy buồn nôn. Đi về nhà. Đi. Đúng lúc đám đàn em đều đang trên đường, chúng ta ra ngã rẽ vào huyện chặn đầu bọn chúng, bắt gọn một mẻ. Đứng lại. Đi đâu đấy? Bây giờ ăn mày cũng ngang ngược vậy sao? Đi ăn xin mà cũng bày trận thế lớn thế này. Khốn kiếp. Mắt mày mù rồi sao? Đây là đại ca Hỗn Giang Long của tao, Liễu Thượng Huệ. Vài ngày trước mày làm bị thương đàn em của tao. Hôm nay tao nhất định bắt mày trả giá gấp 10 lần. Kẻ này trông có vẻ mạnh hơn Tọa Sơn Hổ nhiều, xem ra phải cẩn thận đối phó. Đại ca Hỗn Giang Long của tao, một người địch nổi nghìn người, vạn người địch nổi vạn người. Thằng nhãi, nếu muốn giữ lại mạng, tao cho mày một cơ hội. Quỳ xuống dập đầu 3 cái, tự tát mình 6 cái, rồi chui qua háng tao. Tao sẽ cân nhắc tha cho mày. Xin lỗi Hổ tử. Rồi giao 5 cô em vợ của mày ra đây. Đàn bà trên núi tao chơi chán rồi. 5 cô em của mày tao muốn hết. Tôi khinh Tọa Sơn Hổ, anh còn mặt mũi xuất hiện trước mặt tôi sao? Lúc trước là kẻ nào đã lủi thủi cút khỏi nhà chúng tôi, đồ cáo mượn oai hùng. Lúc đó là anh rể tôi nhân từ nương tay, lẽ ra nên để anh đầu thai ngay lúc đó, coi như trừ hại cho thế gian này. Chị ơi, con nhãi này miệng cứng thật đấy. Đưa các cô lên núi, tôi sẽ xử lý cô đầu tiên. Nhưng Nguyệt, em không sao chứ? Yên tâm, tôi chỉ dùng 1/10 công lực thôi. Còn nhãi này tôi còn chưa kịp tận hưởng. Tôi không nỡ làm cô ta bị thương nặng đâu. Hỗn Giang Long này quả nhiên rất khó giải quyết. Muốn hạ được bọn chúng, phải suy nghĩ kế sách thật kỹ. Đại ca, đừng khinh địch. Thằng nhãi này nhiều chiêu trò lắm. Đừng để nó kéo dài thời gian thi triển yêu thuật. Nó mà biến hình to lên thì khó giải quyết lắm.
Vớ vẩn. Đối mặt với thực lực tuyệt đối, mọi loại yêu thuật đều chỉ là trò cười mà thôi. Hỗn nguyên phích lịch trưởng này của tao 3 mét là lấy mạng người như chơi. Nếu nó dám động đậy, tao sẽ lấy mạng nó bằng một chưởng. Nó tuyệt đối không có cơ hội biến thân đâu. Hệ thống, tên hỗn Giang Long này lắm đàn em mà võ công còn cao nữa. Hay là mày châm trước cho tao? Cho tao biến thân lâu hơn một chút đi. Biến thân tiêu hao quá lớn, mỗi lần chỉ duy trì được 50 nhịp thở. Hơn nữa, nếu dùng liên tục sẽ nổ tung mà mất mạng đấy. Vậy thì tao cần mày làm gì chứ? Nếu tao đang đánh mà biến trở lại, chẳng phải sẽ bị bọn chúng chém mất mạng sao? Hệ thống thông báo, linh lộ ước nguyện có thể dùng để trồng vũ khí tương lai, giải quyết rắc rối trước mắt. Có thể trồng cho tao một chiếc xe tăng bọc thép không? Có thể, nhưng cần tiêu hao 5.000 giọt linh lộ ước nguyện. Sao mày không đi cướp luôn đi? Thật muốn một phát bắn mất mạng hắn mà. Đúng rồi, tôi trực tiếp bắn chúng là xong chuyện mà. Hệ thống, cho tao một khẩu súng máy nhiều nòng xoay. Có thể cung cấp, nhưng cần chôn bản thiết kế xuống đất, sau đó bồi dưỡng bằng linh lộ ước nguyện mới có thể thành hình. Nói vậy, chỉ cần vẽ một mô hình rồi chôn xuống là được. Nhưng mà phải tìm cách kéo dài thời gian mới được. Có cách rồi. Chẳng qua chỉ là một tên hỗn Giang cá trạch thôi mà. Có gì mà phải đắc ý? Thằng nhãi, mày muốn mất mạng phải không? Tao tên là hỗn Giang Long. Các người đông người như vậy, bắt nạt 5 cô em vợ của tôi, mà còn mặt mũi tự xưng là Long sao? Có dám đấu tay đôi với tôi không? Nếu anh thắng, 5 cô em vợ của tôi và cả tiền của tôi đều thuộc về anh. Nếu tôi thắng, mày vốn chẳng có cơ hội thắng đâu. Người có thể thắng được hỗn Giang Long này còn chưa ra đời đâu. Một tên phế vật mà cũng dám thách đấu với Long ca, đại ca của Hắc Phong trại bọn ta sao? Đúng là chán sống rồi. Tôi thấy bây giờ hắn đã tè ra quần rồi. Chẳng qua là đang cố tỏ ra cứng cỏi thôi. Các anh em, cho chúng nó thấy lão tử có bao nhiêu cách để làm thịt thằng nhãi này đi. Nếu anh đã lợi hại như vậy, có thể cho tôi một nén nhang để tôi chuẩn bị một chút không? Không được. Đại ca, hắn đang kéo dài thời gian để thi triển yêu thuật. Nếu hắn mà biến to lên thì khó giải quyết lắm. Nếu tao thắng, tao sẽ biến hình to hơn cả hắn. To, vẫn là anh to hơn. Thằng nhãi, giao 5 cô em vợ của mày ra đây. Tao có thể cho mày thời gian một nén nhang. Nếu không người khác lại bảo hỗn Giang Long tao đi bắt nạt một tên nông dân nhỏ bé. Không còn cách nào khác. Để kéo dài thời gian, đành tạm thời để họ chịu thiệt một chút vậy. Được. Lên. Anh rể. Liễu Thượng Huệ, lẽ nào anh muốn nhân thời gian một nén nhang này để bỏ trốn sao? Chất lượng nhang này không tốt lắm. Xem ra vận may của mày cũng không tốt lắm đâu. Nén hương này chỉ còn cháy được nửa đoạn thôi. Anh rể. Nhà sách. Khách quan muốn mua sách gì? Sách nào cũng được. Cứ lấy quyển trên tay anh là được. Đây là sổ sách của tôi. Không bán. Bớt nói nhảm đi, đưa đây cho tôi. Biết thế hồi tiểu học đã đăng ký một lớp vẽ tranh rồi. Không thì bây giờ cũng không đến mức khó khăn như vậy. Xong rồi, cuối cùng cũng vẽ xong rồi. Hệ thống, tao muốn đổi linh lộ ước nguyện. Lần tăng trưởng này cần linh lộ ước nguyện tốn gấp đôi điểm tha thứ và chu kỳ sinh trưởng là 1 ngày. Bớt nói nhảm, dùng hết toàn bộ điểm tha thứ cho tao. Tao muốn nó xuất hiện ngay lập tức. Đang tăng tốc xử lý.
Được rồi. Thành công rồi, nén hương sắp cháy hết rồi. Tên Liễu Thượng Huệ đó chắc là đã vứt bỏ các cô rồi. 5 người các cô, tất cả lên núi làm ác trại phu nhân cho tôi. Thơm thật đấy. Đồ biến thái, mau thả chúng tôi ra. Người thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt. Lần trước là do tôi bất cẩn mới trúng kế của anh rể các cô. Chị ba, anh rể đi lâu thế này mà vẫn chưa về, không lẽ chạy trốn rồi sao? Nếu anh ta dám làm vậy, cho dù chị có biến thành ác quỷ cũng sẽ không tha cho anh ta đâu. Được rồi, hết giờ rồi. Cái này, nén hương này rõ ràng vẫn còn một đoạn ngắn. Sao anh lại giở trò lưu manh? Tôi đợi hắn ta lâu thế này, đã đủ kiên nhẫn lắm rồi. Các anh em đi khắp nơi lục soát, tìm tên phế vật Liễu Thượng Huệ đó, rồi lấy mạng hắn cho tao. 5 mỹ nhân này, bọn tao đưa lên núi trước, thay bọn mày thưởng thức cho thỏa thích. Tôi cho phép các người đi chưa? Anh rể đáng ghét. Em còn tưởng anh định vứt bỏ chúng em để tự mình chạy trốn chứ. Anh rể, anh cầm thứ gì trong tay thế? Lại là bảo bối gì sao? Không sai, thứ anh cầm là bảo bối có thể giải quyết đám cướp này chỉ trong một hơi thở đấy. Các em vợ, tránh ra hết đi. Đồ phế vật, cầm cái vỏ sắt vụn mà cũng đòi dọa tao sao? Tao đây có kim cang bất hoại thân, dù có bị một đao vào đầu cũng chẳng hề hấn gì. Đừng nói là anh có kim cang bất hoại thân, cho dù anh là Tôn Ngộ Không, tôi cũng sẽ tiêu diệt anh trong một nốt nhạc. Nếu mày đã muốn mất mạng, vậy tao sẽ thành toàn cho mày. Hỗn Nguyên Phích Lực Trưởng, xứng máy đoạt mạnh. Sao có thể như vậy được? Hắn đã bắn mất mạng Long Ca rồi. Anh rể ơi, anh rể, đây là bảo bối gì vậy? Uy mãnh quá. Nó có tên là súng máy Đại Từ Đại Bi. Thứ này chỉ trong chớp mắt thôi đã bắn hỗn Giang Long thành cái sàng rồi. Còn Đại Từ Đại Bi gì chứ? Trừng trị kẻ gian cũng được coi là Đại Từ Đại Bi đấy. Em hiểu không hả? Hổ tử, nhất định phải báo thù cho tao. Đại ca, anh nhìn cho kỹ đây. Đáng ghét, tên này lấy đâu ra thứ vũ khí sát thương khủng khiếp thế này? Chỉ trong chớp mắt đã bắn hỗn Giang Long thành cái sàng rồi. Nếu tôi mà xông lên, chẳng phải cũng tiêu đời sao? Tọa Sơn Hổ, anh muốn báo thù cho hỗn Giang Cá Trạch của anh sao? Vậy thì tới đây. Lần này tôi để anh ra chiêu trước. Nếu đã vậy thì tất cả anh em đầu hàng. Tôi nguyện tôn Liễu Thượng Huệ làm đại ca, từ nay về sau làm trâu làm ngựa, không bao giờ phản bội. Chúng tôi cũng nguyện theo đại ca mới Liễu Thượng Huệ, dù là núi đao biển lửa cũng không từ nan. Các người sao lại quý nhanh thế? Hổ đệ, con cá trạch thối tha này, anh đừng có lại gần làm thân với tôi. Tôi nói cho anh biết, tôi là người dân lương thiện. Còn anh là thổ phỉ. Ai là huynh đệ với anh chứ? Phải không đại ca? Con cá trạch này mất mạng rồi. Anh bớt giận, thu phép thuật lại đi. Đại ca, ai muốn làm đại ca của đám cướp bóc các người chứ? Nhưng hôm nay, nếu các người chịu đến huyện Nha tự thú nhận tội, tôi sẽ tha cho một con đường sống. Chuyện này sao hả? Có muốn thử uy lực súng máy của ta không? Cái này tôi chịu, đương nhiên chịu rồi. Tôi thích nhất là ngồi tù
Cảm giác như về nhà vậy. Chúng tôi cũng vậy. Nhìn bản mặt đê tiện của anh kia. Bây giờ chỉ bắt các người ngồi tù thôi. Đúng là quá hời cho các người rồi. Anh rể thật tốt. Nếu không có anh, chúng em thật sự không biết phải làm sao nữa. Đó là điều đương nhiên. Cộng 2 điểm tha thứ. Vừa dùng hết xong, lại tăng thêm 10 điểm tha thứ. Linh lô ước nguyện đã hết hiệu quả. Không được dùng vĩnh viễn. Keo kiệt quá rồi đấy. Thôi bỏ đi. Chúng ta đưa đám người tọa sơn hổ này đến huyện nha trước đã. Đi. Đường phố ở huyện. Hóa ra biến cố lớn của nhà huyện lạnh mà bổ đầu Chu Đại Toàn nói chính là mẹ của huyện lạnh đang mắc trọng bệnh, không thể gượng dậy. Tính mạng treo trên sợi tóc. Phía trên nói chỉ cần chữa khỏi bệnh cho mẹ của huyện lạnh là có thể nhận được 500 lượng tiền thưởng. Nếu chúng ta biết y thuật thì tốt quá. 500 lượng. Ta chỉ cần lấy ra một giọt linh lộ chữa bệnh liền đổi được 500 lượng. Thế này thì lại to rồi. Anh rể, sao anh lại gỡ tờ treo thưởng xuống thế? Đừng gỡ nó. Tranh thủ lúc không có ai, mau dán lại đi. Nhiệm vụ trên này, nếu anh không hoàn thành thì tất cả mọi người đều mất mạng đấy. 500 lượng bạc đấy. Số tiền thưởng lớn như vậy, sao anh có thể để nó rơi vào tay kẻ khác được? Nhưng mà anh rể, 5 chị em chúng em chưa từng thấy anh thi triển y thuật bao giờ. Tiền thì ai cũng ham, nhưng cũng phải có mạng mà tiêu chứ. Đây là mẹ của huyện lạnh, chữa không khỏi là bị xử trảm đấy. Ta nắm giữ thần nông bảo binh. Đừng nói là mẹ huyện lạnh, cho dù là mẹ của hoàng đế, tôi cũng có thể giành lại từ tay Diêm Vương. Các em cứ yên tâm, tất cả đều nằm trong tầm kiểm soát của anh. Như Tịch, Như Nguyệt, ngày mai các em cùng anh đi đến thăm nhà huyện lạnh. Thế còn 3 chị em chúng em thì sao? Còn 3 em, khó khăn lắm, chúng ta mới đến huyện một chuyến. Các em cứ đi dạo phố, tham quan mấy cửa tiệm, lát nữa anh sẽ đưa cho các em chút tiền. Các em cứ thoải mái chi tiêu, chẳng mấy chốc chúng ta sẽ có 500 lượng bạc bỏ túi. Chỗ ở cũng đã lo liệu xong rồi. Anh rể giỏi quá đi. Anh rể, ngày mai để em cùng anh chị tới nhà huyện lạnh đi. Thêm một người cũng là thêm một phần sức lực mà. Nếu em đã muốn đi, vậy thì cứ cùng đi đi. Mấy người các ngươi hôm nay tới huyện nha lại vì chuyện gì nữa đây? Hôm qua chẳng phải đã ban cho một tấm biển để các ngươi mang về treo lên tường lưu danh tổ tông rồi sao? Hôm qua tại cửa quán trọ, chúng tôi thấy một tờ cáo thị treo thưởng. Bên trên viết rằng mẫu thân của huyện lạnh mắc trọng bệnh, tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. Người xưa có câu, cứu một mạng người hơn xây 7 tòa tháp. Bớt nói lời vô ích đi. Ta thấy là các ngươi nhắm vào 500 lượng bạc tiền thưởng nên mới động tâm đúng không? Ta cảnh cáo các ngươi, trước đây không ít kẻ tự xưng là danh y, sau khi tới chữa trị không thành, chân của bọn chúng đều bị Chu bổ đầu đánh phế, rồi ném ra phố ăn mày cả rồi. Sao nào? Ngươi muốn là kẻ tiếp theo sao? Yên tâm, dù chuyện này không thành, ta cũng sẽ không để 3 mỹ nhân này theo Liễu Thượng Huệ ra phố ăn mày đâu. Ngươi, nhà ta rất lớn, giường cũng rất rộng. Hay là các cô theo ta đi. Ta sẽ cho các cô ăn sung mặc sướng, vui vẻ hạnh phúc. Ta khinh. Bọn ta theo Liễu ca, cho dù có đói mất mạng ngoài phố cũng không để ngươi đụng vào đâu. Ta đã nhận bảng treo thưởng rồi, các ngươi cũng phải để ta gặp một lần, xem mẹ của huyện lạnh hiện giờ ra sao chứ. Cứ ngăn bọn ta ở ngoài cửa. Nếu vì 2 người các ngươi mà làm lỡ mất thời gian cứu chữa tốt nhất cho mẹ của huyện lạnh, sợ rằng cái mạng của 2 người cũng không đền nổi đâu.
Liễu Thượng Huệ, ngươi. Ta đã mời danh y họ An, nổi tiếng lẫy lừng ở kinh thành, mới giữ được hơi thở của mẹ huyện lệnh, kéo dài tới tận hôm nay. Ngươi có bản lĩnh gì mà dám khoác lác như vậy? Nghe ý ngươi nói, ngươi chỉ muốn mẹ của huyện lệnh sống trong bệnh tật, hòng để huyện lệnh biết ơn công lao của ngươi đúng không? Ngươi... Thang sư gia, sao ông không nói gì nữa? Chẳng lẽ bị Liễu ca của ta nói trúng rồi sao? Nói trúng cái con khỉ. Mẹ của huyện lệnh đã sốt cao nhiều ngày không dứt, mắt thấy đại hạn sắp tới. Ta đây là khuyên bảo chân thành, để các ngươi đừng dính vào vũng bùn này. Không ngờ các ngươi lại không biết tốt xấu như vậy. Xem ra tình trạng của mẹ huyện lệnh còn nghiêm trọng hơn ta tưởng tượng. Thang sư gia, cáo thị treo thưởng đâu có ghi mẹ của huyện lệnh đã tới nông nỗi này. Đã vậy thì định thoái lui đúng không? Không, ta sẽ tiến lên bất chấp khó khăn. Tiền thưởng này ta lấy chắc rồi. Thang sư gia, tiểu tử này thật sự có cách để chữa khỏi sao? Nếu để hắn chữa khỏi bệnh cho lão phu nhân, đến lúc đó huyện lệnh cho hắn một chức vụ trong huyện nha, thì chén cơm của hai ta phải làm sao? Bình tĩnh, hắn chỉ là kẻ tầm thường, cùng lắm là có chút sức lực thôi. Giờ lão phu nhân đang thoi thóp rồi, nếu lão phu nhân có mệnh hệ gì, cũng vừa hay đổ tội hại mất mạng người lên đầu hắn, bắt hắn gánh trách nhiệm. Tiện thể bắt hắn gánh luôn chuyện nhập dược liệu kém chất lượng để kiếm lời của chúng ta. Thang sư gia, diệu kế. Được, ta có thể dẫn ngươi đi xem lão phu nhân ngay bây giờ, nhưng ngươi phải ký vào tờ trạng này. Nếu không chữa khỏi bệnh, ngươi phải chôn cùng lão phu nhân. Được, ta ký. Thang sư gia, dẫn đường đi. Huyện lệnh đại nhân. An đại phu. An đại phu, danh nghi ở kinh thành. Tên Liễu Thượng Huệ này đã ký giấy sinh tử với ta ở bên ngoài, cam đoan với chúng ta, Tôn Thư Thành huyện lệnh nhất định có thể chữa khỏi bệnh cho mẹ của ngài. Một tên dân đen. Thang sư gia, ông chắc là không dẫn nhầm người chứ? Liễu Thượng Huệ này, chưa từng nghe thấy danh y nào có cái tên này. Nhìn cách ăn mặc này, ta còn tưởng là người khám xác đến để đưa tiễn lão phu nhân đấy. Liễu ca, chúng ta có làm quá lên không vậy? Lão phu nhân kia nhìn như sắp bị Hắc Bạch Vô Thường bắt đi rồi, còn cứu sống được sao? Yên tâm, đừng nói là tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. Cho dù Hắc Bạch Vô Thường có đến, Liễu ca của các em cũng có thể cướp người từ tay quỷ sai về. Quả là điếc không sợ súng. Một tên nông dân cày ruộng làm phiền ta trần trị đã đành, bây giờ còn dám khoác lác trước mặt lão phu. Nếu ngươi chữa khỏi cho lão phu nhân, danh hiệu thầy thuốc của lão phu đây nhường cho ngươi cũng chẳng sao. Ta đã ký giấy sinh tử thì tất nhiên nắm chắc phần thắng trong tay. Hệ thống, linh lộ sinh trưởng này có thể chữa bệnh không? Được, linh lộ sinh trưởng liên quan đến sự sinh trưởng của vạn vật, có thể giúp cơ thể người tự hồi phục mọi tổn thương. Để ta xem nào. Cũng được, khá khỏe mạnh. Huyện lệnh đại nhân,
Ta cam đoan trong ngày hôm nay, vị lão phu nhân này sẽ có thể xuống giường chạy nhảy. Ý ngươi là mẹ của ta hôm nay sẽ khỏi bệnh ngay lập tức sao? Anh rể, anh đâu phải thần y. Nếu thật sự làm được, anh đúng là tiên nhân rồi. Đúng là ăn nói bậy bạ. Ta thấy cái tên này đến để gây rối thì có. Lão phu nhân giờ đang sốt cao không dứt, đờm tắc khí suy, toàn thân huyệt đạo đều hỏng, gần như đã mất mạng. Cho dù là ta cũng chỉ có thể miễn cưỡng duy trì tình trạng hiện tại. Sao người có thể chữa khỏi bệnh cho bà ấy chỉ trong một ngày được chứ? Lời này có lý. Nhưng An đại phu, tình trạng của mẹ ta hiện giờ ngày càng sa sút. Nếu cứ tiếp tục kéo dài như vậy cũng chẳng phải là cách hay. Người cứu sống được người khác mới xứng là danh y. Người khiến người ta sống không được, mất mạng cũng không xong, cùng lắm thì cũng chỉ là một kẻ lăng băm. Ngươi, An đại phu, họ muốn chữa thì cứ để họ chữa. Dù sao thì chênh lệch giá dược liệu chúng ta cũng kiếm được không ít rồi. Phải biết điểm dừng. Vừa hay hôm nay đổ tội chữa mất mạng người lên đầu tên phế vật này. Chúng ta vây sầu thoát xác. Được thôi, nếu các ngươi đã muốn chữa, vậy ta sẽ chờ xem bản lĩnh của các ngươi. Nhưng phải nói trước, nếu lão phu nhân có mệnh hệ gì, lão phu sẽ không chịu trách nhiệm đâu. Mời. Mẹ đừng làm con sợ. Xem ra là bệnh cũ tái phát. Lần này ta sẽ không ra tay, để xem một kẻ chỉ biết cày ruộng như ngươi làm sao chữa khỏi cho người sắp mất mạng này. Hệ thống tiêu hao 3 điểm tha thứ. Đổi cho ta linh lộ sinh trưởng. Đổi thành công. Sau khi mẹ đi rồi, con phải sớm cưới vợ để nối dõi tông đường cho nhà ta. Mẹ, huyện lệnh đại nhân đừng nóng vội, bệnh tình không chờ người, ta sẽ cứu chữa ngay. Huyện lệnh đại nhân đừng hoảng, anh rể của tôi đã nói có cách thì anh ấy chắc chắn sẽ làm được. Translated and narrated by M Media. Ánh sáng này là... Đây là... Không thể nói là hiệu ứng hệ thống được. Là thần lực của Dược Vương Bồ Tát, Đại Từ Đại Bi, lan tỏa khắp toàn thân. Dù sao, viên thần đan này của ta là cầu được từ cao tăng đắc đạo. Nhưng anh rể, sao lão phu nhân vẫn chưa tỉnh lại? Gì mà Dược Vương Bồ Tát, cao tăng đắc đạo chứ? Ta thấy chỉ là trò bịp bợm. Huyện lệnh tôn, thứ lỗi cho ta nói thẳng. Lão phu nhân đã hoàn toàn tắt thở. Cũng tức là tên Liễu Thượng Huệ này đã chữa mất mạng mẹ già của ngài rồi. Mẹ ta bị chữa mất mạng rồi. Lão phu nhân, sao số bà khổ thế này? Tên phế vật trời đánh kia dám vì lừa tiền thưởng của huyện lệnh chúng ta mà trực tiếp đầu độc mất mạng bà. Tên phế vật thối tha, người đã ký giấy sinh tử ở bên ngoài rồi. Bây giờ lão phu nhân đã về trời, người cứ đợi mà đền mạng cho lão phu nhân đi. Người đâu? Đám lừa đảo này hại mất mạng mẹ ta, bắt hết chúng lại cho ta. Ta muốn bọn chúng mất mạng không toàn thây, để tế vong linh mẹ ta. Anh rể, tất cả là tại anh thấy tiền sáng mắt, gây ra họa lớn thế này. Lần này là lỗi tại chúng ta. Giờ có muốn phản kháng cũng không được. Chẳng lẽ hệ thống gặp trục trặc thật sự khiến người ta mất mạng rồi sao?
Khoan đã, hình như ta thấy mẹ của huyện lệnh vừa rồi có động đậy một chút. Chị hai, chắc chị nhìn nhầm rồi đấy. Chẳng lẽ là Hắc Bạch Vô Thường đến câu hồn lão phu nhân rồi sao? Còn chần chừ gì nữa? Áp giải Liễu Thượng Huệ và đồng bọn ra pháp trường, xử trảm chúng để trút giận cho huyện lệnh đại nhân, báo thù cho mẹ huyện lệnh. Áp giải ra pháp trường. Dừng tay. The film was translated and narrated by M Media. Chẳng lẽ tiểu tử này thực sự đã chữa khỏi cho lão phu nhân rồi sao? Là ta đã trách nhầm họ rồi. Mau cởi trói cho Liễu Thần Y. Mẹ khỏi hẳn rồi sao? Không chỉ khỏi hẳn mà còn khỏe hơn trước nữa. Thuốc Liễu công tử cho mẹ uống, thanh mát dễ chịu, thấm vào tận tâm can, chẳng giống những thứ mà An đại phu cho mẹ uống trước kia. Nuốt xuống một cái, cả khoang miệng đau rát, rồi toàn thân đau như thể ruột gan sắp vỡ ra vậy. Lại có chuyện này sao? Người đâu? Mau mang thuốc ở phòng sắc thuốc lại đây, để Liễu Thần Y xem thử. Không được, như vậy chuyện trộn dược liệu kém chất lượng chẳng phải sẽ bị lộ tẩy sao? Đơn thuốc ta kê chắc chắn không có vấn đề gì. Người xưa có câu thuốc đắng dã tật. Thuốc đắng dã tật mà. Đúng vậy. Nói xuông không bằng chứng. Lần này bọn ta phải tận mắt xem thử thuốc ông kê rốt cuộc có vấn đề gì không. Đại nhân, không được đâu. Các người ngăn cản thế này, chẳng lẽ có tật giật mình sao? Nhìn bề ngoài thì đúng là thảo dược quý. Đại nhân xem, lời của Liễu Thượng Huệ này chắc đủ để chứng minh sự trong sạch của ta rồi chứ. Đúng vậy đại nhân, cho dù có cho ta 10 lá gan, ta cũng không dám thông đồng với người ngoài để hãm hại mẹ ngài đâu. Mẹ, chẳng lẽ đã trách nhầm An đại phu rồi? Ta chỉ nói bề ngoài không vấn đề, chứ ta không nói là hoàn toàn không có vấn đề. An đại phu, ông thật sự là lòng dạ tham lam vô độ. Thứ dược liệu rác rưởi mốc meo này, nếu mà đổ vào miệng người thì dù là Kim Cang La Hán cũng bị độc mất mạng. Bắt lấy hai tên này cho ta. Oan uổng quá đại nhân ơi, oan uổng. Đại nhân, oan uổng quá. Sau khi ta mời An đại phu về, ông ta liền bảo với ta rằng mẹ của ngài e là chẳng còn sống được bao lâu nữa. Chu đại toàn phụ trách mua dược liệu liền khuyên hai bọn ta, bảo rằng dù dược liệu có tốt đến đâu cũng không thể nào cứu được tính mạng của mẹ ngài. Chi bằng cứ lấy dược liệu loại kém thay thế loại tốt, kiếm một khoản hơi. Số tiền chênh lệch mua dược liệu đều chui tọt vào túi của bọn chúng rồi. Ta không hề tham gia. Xin đại nhân tha mạng. Một ổ rắn chuột các ngươi, đừng hòng chạy thoát. Người đâu? Áp giải An đại phu và Thăng sư ra vào đại lao cho ta, rồi sau đó bắt tên Chu đại toàn về đây cho ta. Dám cả gan vì tiền mà hại người. Đúng giờ ngọ ngày mai áp giải tất cả bọn chúng ra pháp trường, xử trảm thị chúng. Nguy rồi, mình mà không đi ngay bây giờ e là sẽ phải chịu chung số phận với Thăng sư gia và An đại phu rồi. Bẩm huyện lệnh, không bắt được Chu đại toàn. Vàng bạc châu báu trong phòng hắn cũng không cánh mà bay. Có vẻ như hắn đã biết trước mình sẽ bị bắt nên đã chuồn từ sớm rồi. Vậy thì dán lệnh truy nã khắp thành, bằng mọi giá phải bắt được tên này về đây cho ta, xử trả mới thôi. Tuân lệnh. Anh chỉ bảo các em đi dạo phố thôi mà,
Sao các em lại mua nhiều đồ thế này? Những thứ này tất nhiên không phải là của hai chúng em rồi. Có phần của chị nữa sao? Tất nhiên là có chứ. 5 chị em chúng ta, ai cũng không được thiếu phần. Anh rể, anh đã cho bọn em nhiều tiền như vậy. Đây là của anh đấy. Cộng 1 điểm tha thứ. Translated and narrated by M Media. Còn có thu hoạch bất ngờ nữa chứ. Dù sao thì anh rể đã hoàn thành nhiệm vụ của huyện lệnh, được thưởng tận 500 lượng bạc đấy. Mấy bộ quần áo này thì đáng bao nhiêu tiền chứ? Coi như hời cho anh ấy rồi. Liễu công tử, lát nữa ta sẽ sai hạ nhân mang 500 lượng bạc này cùng với đống quần áo này đưa đến tận nhà cho ngươi. Không cần, ngươi và gia quyến phải nhọc công đâu. Đa tạ huyện lệnh. Vậy chúng tôi khởi hành về làng đây. Không ở lại lâu nữa. Được, sau này hãy đến chỗ bản quan chơi thường xuyên. Ta nhất định sẽ đích thân tiếp đón. Ân nhân cứu mạng của mẹ ta. Khách sáo quá. Cáo từ. Đứng dậy. Cha, sao cha lại tới tìm chúng con nữa? Ban đầu chính vì cha ham mê cờ bạc khiến mẹ phải quyên sinh. Mọi thứ trong nhà đều bị cha thua sạch sành xanh. Bây giờ chúng con không muốn nhìn thấy cha nữa. Đừng mà, ta nợ tiền đại nhân 250 lượng bạc. Hôm nay nếu các con không trả thay ta, ngài ấy nhất định sẽ đánh mất mạng ta đấy. Nghe nói 5 người con gái nhà lão Triệu, ai nấy đều đẹp như hoa. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền. Nếu đem mấy cô nàng này tống hết vào thanh lâu tiếp khách, e là muốn kiếm được 2.500 lượng bạc cũng chẳng phải chuyện khó khăn gì. Liễu Thượng Huệ, nghe nói mấy năm trước ngươi vì muốn theo đuổi Lý Như Yên mà tán ra bại sản, thậm chí còn ép mất mạng cả người vợ Triệu Như Ý của ngươi. Xem ra ngươi với nhà họ Triệu bọn họ cũng chẳng có tình cảm gì nhỉ. 5 cô em vợ này giữ lại bên mình cũng chỉ là gánh nặng. Chi bằng ngươi giao 5 người bọn họ cho ta, ta đem bán vào thành lầu tiếp khách. Tiền kiếm được ta chia cho ngươi 1 phần. Thế nào? Nếu ta không đồng ý thì sao? Ngươi định trả nợ thay, hay là muốn cùng mấy huynh đệ sau lưng ta động tay động chân đây? Nếu muốn đảm bảo cho ta và 5 cô em vợ sau này được sống yên ổn, cách tốt nhất chính là giải quyết ông cha vợ này. Tuy cha vợ dù là kẻ cặn bã, nhưng dù sao cũng là cha. Vậy kế sách còn lại chính là giải quyết tên tiền đại nhân trước mắt kia. Tên tiền đại nhân này chẳng biết đã hại bao nhiêu người, khuynh ra bại sản. Ta thắng sạch tiền của hắn, khiến hắn trắng tay, cũng coi như thay trời hành đạo. Tiền đại nhân, nếu ngài đã thích 5 cô em vợ của ta đến vậy, thì lấy 5 cô em vợ của ta ra làm tiền cược. Cược một ván xem sao. Liễu Thượng Huệ, tên khốn nạn nhà ngươi, ta lấy con gái ruột của mình ra làm tiền cược, còn có thể hiểu được ngươi là anh rể mà cũng dám lấy con gái cưng của ta ra làm tiền cược sao? Ngươi phản rồi. Ở đây đâu đến lượt ngươi lên tiếng. 5 chị em chúng tôi đúng là mù mắt rồi. Không ngờ anh cũng giống hệt người cha ruột này của chúng tôi, đều là hạng đàn ông không coi chúng tôi ra gì. Các chị em, cái nhà này không ở nổi nữa rồi, chúng ta đi thôi. Đứng lại đó. Trên đời này làm gì có chuyện tiền cược đã lên bàn mà còn đòi rút lại cơ chứ. Mấy người các cô cứ ngoan ngoãn ở yên đó, ngoan ngoãn chờ ta, đợi ta đoạt được các cô từ tay của Liễu Thượng Huệ. Bằng không, đừng trách ta ra tay tàn nhẫn. Các huynh đệ, lên. Khoan đã. Tiền đại nhân, bọn họ là tiền cược, không được rời đi. Nhưng ta là người đánh bạc,
Có thể đi vệ sinh trước một chút không? Tiền cược hơi lớn. Ta hơi mắc tiểu. Anh rể, anh sẽ không bỏ mặc chúng tôi mà chạy trốn đấy chứ? Đồ hèn nhát. Mau đi đi. Đừng để lát nữa thua xong lại té ra quần ngay tại chỗ. Ta không chịu nổi cái mùi khai đó đâu. Bảo Bình ơi, cho ta mượn đôi mắt huệ nhãn đi, để ta nhìn rõ một số nút trong cái lắc xúc sắc kia. Túc chủ có thể dùng linh lỗ ước nguyện để bồi dưỡng một cặp kính nhìn xuyên thấu, để tình túc chủ thay dân trừ hại. Lần này chỉ thu gấp đôi điểm tha thứ, giúp túc chủ tăng tốc. Được, đổi một bình linh lỗ ước nguyện. The film was translated and narrated by M Media. Chả có tác dụng gì hết. Gõ nhẹ vào gọng kính. Hóa ra ẩn chứa huyền cơ. Đỉnh quá. Đi lâu như vậy, ta còn tưởng ngươi chạy mất rồi chứ. Chạy? Hôm nay ai cũng đừng hòng chạy. Chúng ta quyết chiến đến cùng. Không phải. Cái thứ người đang mang có ý gì đây? Chẳng lẽ là muốn dùng thủ đoạn nào đó để gian lận sao? Nói nhảm. Tất nhiên là phải gian lận rồi. Nếu không e là đến cái quần lót trên người cũng sẽ thua sạch. Đây chỉ là một vật may mắn thôi. Ngài cứ việc kiểm tra tùy ý. Bất cứ vật may mắn nào trước thực lực tuyệt đối đều chẳng có tác dụng gì cả. Lát nữa ta sẽ dạy ngươi cách làm người, để ngươi biết rốt cuộc ai mới là người có bản lĩnh thật sự. Chúng ta chơi một ván quyết định thắng thua. Nếu ta thắng, 5 cô em vợ của ngươi ta sẽ mang đi hết. Còn nếu ngươi thắng, nợ cờ bạc của cha vợ ngươi chúng ta xóa sạch. Thấy ngươi là kẻ mới vào nghề, ta nhờ ngươi đấy. Hôm nay chúng ta so lớn nhỏ hay là đoán chẵn lẻ đây? Đoán chẵn lẻ. Ta chính là đệ nhất thủy thủ của phố Nam. Mấy năm nay chưa ai thắng được ta. Hôm nay sẽ dạy cho ngươi một bài học. Được. Lẻ hay chẵn? Chẵn. Ta nghĩ là chẵn. Lẻ. Ta đoán là lẻ. Ngươi không biết chơi đâu. Để ta đặt cược lớn như vậy. Tránh ra. Đừng mang vận xui đến. Ta đoán là lẻ. Thủ pháp của ta có thể đảm bảo lắc ra bất cứ mặt điểm nào ta muốn. Bên trong chắc là 1 điểm 2, 1 điểm 3. Đúng là bị hắn đoán trúng rồi. May mà ta còn cách sửa. Ngươi chắc chứ? Mở. Vậy thì mở thôi. Nếu ngươi thua, đám em vợ đó của ngươi đều sẽ thuộc về ta. Chắc là lúc nãy hắn gõ xuống bàn đã thay đổi con số của xúc sắc.
trong bát ngay tức khắc. Đợi đã, ta nghĩ lại rồi. Chắc chắn là chẵn. Liễu Thượng Huệ, ván cược này của anh là tương lai của 5 chị em chúng tôi đấy. Anh cứ thay đổi tới lui như vậy, tim tôi muốn nhảy ra ngoài rồi. Ta không tin. Lần sau ngươi còn đoán trúng được. Ngươi làm gì thế? Đừng tưởng ta không biết ngươi muốn làm gì. Cái nắp này không ai được phép chạm vào, để người khác mở. Thủ pháp của ta kín đáo và cao siêu thế này, bao năm nay chưa ai nhìn ra. Sao hắn lại biết ta giở trò? Phim cờ bạc cảng thành ta xem từ nhỏ còn nhiều hơn số muối người từng ăn đấy. Chút thủ pháp này của ngươi cũng chỉ lừa được mấy người cổ đại này thôi. Để ta mở. The film was translated and narrated by M Media. Anh rể đoán trúng thật rồi. Liễu Thượng Huệ, ngươi đúng là chó ngáp phải rồi mà. Anh rể, chúng ta thắng rồi. Mấy người các ngươi mau cút khỏi nhà ta ngay. Liễu Thượng Huệ, vận may của ngươi tốt như vậy, ngươi có dám chơi tiếp không? Anh rể, chúng ta đã trả hết nợ rồi, đừng chơi tiếp nữa thì hơn. Phải đó anh rể, anh không thể trở thành người giống như cha em được. Nếu anh trở thành con bạc, buổi tối lúc anh ngủ, em sẽ lén phế tay anh. Sao vậy? Phụ nữ nói vài câu, ngươi đã không dám chơi nữa sao? Đấng nam nhi đầu đội trời chân đạp đất, sao có thể để đàn bà trói buộc tay chân? Đúng lắm, con rể tốt của ta, vận may đang tới. Số tiền mà ta đã thua tiền đại nhân những năm qua, con đều giúp ta thắng lại hết. Chỉ cần con giúp ta gọi con là cha cũng được. Tên họ Tiền này chắc là dựa vào bịp bợm, suốt 1 năm nay hoành hành ngang ngược trong sòng bạc, chưa từng nếm mùi thất bại, giờ lại thua dưới tay ta. Một kẻ mới vào nghề trong mắt hắn đã mất đi lý trí, bắt đầu cay cú rồi đây. Ta đã quyết định phải giải quyết tên phiền phức này, thì sao có thể để hắn chạy thoát? Nếu tiếp tục, chúng ta đánh cược gì đây? Lần này thêm chút tiền cược đi. Đánh cược 500 lượng bạc trên người ngươi, và cả 5 cô em vợ của ngươi nữa. Tiền đại nhân, ngài đang muốn ép ta khuynh ra bại sản, cửa nát nhà tan sao? Tiền cược lớn thế này, ta không tiếp nổi. Đồ hèn nhát, ta nhờ ngươi, ta ăn 1 đền 2. Thế nào, ngươi có dám tiếp không? Lúc nãy Tiền đại nhân nói 5 cô em vợ của ta bán vào lầu xanh tiếp khách là 2.500 lượng, cộng thêm 500 lượng của ta, tổng cộng là 3.000 lượng. Nếu ta may mắn thắng được Tiền đại nhân, vậy là 6.000 lượng. Đúng, không sai, chính là 6.000 lượng. Nếu ngươi thắng, số tiền này đủ cho cả nhà ngươi tiêu đến tận đời chắc. Vậy 6.000 lượng này, nếu ta thắng Tiền đại nhân, nhưng ngài không trả nổi thì sao? Nực cười. Tiền quan nhân ta gia sản kiếm được mấy năm nay đủ cả 10.000 lượng. 6.000 lượng còn con, ta trả nổi. Được, nếu Tiền đại nhân đã nói như vậy, vậy ta muốn tăng tiền cược. Ngươi còn có thể thêm gì? Mạng của cha vợ ngươi sao? Cái mạng giải dúng của hắn ở chỗ ta không đáng 1 xu. Cược mạng của ta, nếu ta thua, ta sẽ đưa tất cả những gì ta có cho ngài. Nếu ngài thua, ngài phải đưa tất cả những gì ngài có cho ta. Bây giờ còn dám chơi không? Anh rể muốn đánh cược mạng sống với Tiền đại nhân sao? Lần trước sơ suất bị ngươi thắng 1 ván,
Lần này ta đã dồn hết toàn bộ tinh thần. Liễu Thượng Huệ ngươi, một cơ hội thắng cũng không có. Dù có đặt cược toàn bộ gia sản, ta cũng không có lấy một chút khả năng thua cuộc. Được. Trên sòng bạc, ta chưa từng sợ ai. Cái đầu của Liễu Thượng Huệ ngươi, hôm nay ta lấy chắc rồi. Liễu Thượng Huệ, anh điên rồi. Rõ ràng đã thắng một ván rồi, còn muốn đánh cược mạng sống với hắn. Sao anh lại giống cha vậy? Cứ lên sòng bạc là không màng gì nữa. Đàn ông các người, không ai tốt lành cả. Ta chưa từng đánh cược mạng sống. Liễu Thượng Huệ là một con bạc. Ta rất tán thưởng ngươi. Tên họ Tiền này mấy năm nay lừa gạt vô số gia đình, hại mất mạng biết bao nhiêu người. Hôm nay ta phải thay trời hành đạo, để hắn cũng nếm trải cái mùi vị tán ra bại sản. Bớt nói nhảm, bắt đầu đi. Lần này chúng ta chơi đổ xúc xắc, xem ai lớn hơn. Ngươi đi trước đi. Được. Chắc là 2 con 5 điểm. Vận may của nhóc cũng khá đấy, nhưng trước mặt ta còn kém xa lắm. Chỉ cần ta lắc ra 2 con 6 là ta thắng chắc rồi. Trên đời này không ai có tư cách thắng tiền của ta. 2 con 6 là điểm cao nhất. Liễu Thượng Huệ, người thua rồi. Ta còn chưa mở nắp ra mà. Dựa vào đâu mà tính ta thua? Quy tắc sòng bạc, ai có điểm số giống nhau, người nào mở trước thì thắng. Nghĩa là cho dù Liễu Thượng Huệ ngươi cũng lắc ra 2 con 6 điểm lớn nhất, thì cũng là Tiền đại nhân thắng cược. Các huynh đệ, bắt hết 5 cô em vợ của Liễu Thượng Huệ, đưa đi hết cho ta. Đợi đã. Liễu Thượng Huệ, lần này anh đã hại chúng tôi, thảm rồi. Đã bảo anh rồi, đủ rồi thì dừng đi. Kết quả anh nói gì nào? Thay trời hành đạo, chủ trì chính nghĩa. Giờ phải làm sao đây? Ai chủ trì chính nghĩa cho chúng tôi đây? Anh rể, chúng em sẽ không thực sự bị bắt vào thanh lâu chứ? Liễu Thượng Huệ, tên phế vật nhà ngươi, ngươi thật sự không biết trời cao đất dày là gì. Tội nghiệp 5 cô con gái của ta, còn chưa kịp bị ta bán, đã phải bị Tiền đại nhân bán mất rồi. Liễu Thượng Huệ, lát nữa ta sẽ đưa ngươi ra sân trước nhà các ngươi. Ngay trước mặt 5 cô em vợ của ngươi, ta sẽ đích thân lấy đầu ngươi xuống. Cho dù ta có thua, cũng phải đợi ta mở nắp bát xúc xắc này ra. Để ta mất mạng cũng được nhắm mắt chứ. Các người vội cái gì? Mở hay không còn ý nghĩa gì nữa. 2 viên xúc xắc, chẳng lẽ ngươi còn có thể lắc ra điểm số lớn hơn 12 sao? Lỡ như thì sao? Ta phải niệm chú cho bát xúc xắc này mới được. Biết đâu nó có thể tạo ra kỳ tích cho ta. Dù sao thì ta cũng thắng chắc rồi. Nhìn cái tên hề nhà ngươi đang vùng vẫy trước mặt ta, đối với ta cũng là một trò vui. Hệ thống, nghĩ cách giúp ta đi. Tên họ Tiền kia tội ác tày trời. Ta có thể giúp túc chủ đối phó với hắn. Túc chủ có thể tiêu hao 3 điểm tha thứ để đổi lấy linh lộ tài bảo, đổ lên bát xúc xắc. Chỉ cần túc chủ dùng bát xúc xắc này lắc thì tuyệt đối sẽ không thua. Thiên linh linh, địa linh linh, cho lão tử thắng ván này có được không? Đổ nước vào nữa sao? Sao thế? Đây là biết mình sắp mất mạng nên tranh thủ trồng hoa lên nấm mồ của mình trước sao?
Ai nói ta sẽ thua chứ? Mở to đôi mắt của ngươi ra mà nhìn kỹ. Rốt cuộc là ai thắng? Cái này, sao có thể như vậy được? Thế này cũng được sao? 14 điểm. Anh rể, chúng ta thắng rồi. Sao có thể như thế được? Liễu Thượng Huệ, người gian lận. Mọi người đều đang nhìn đấy. Xúc sắc, bát xúc sắc, đều là do ngươi chuẩn bị. Dựa vào đâu mà ngươi bảo Liễu ca ta gian lận? Không đúng, kính của ngươi có vấn đề. Kính này trước đó đã cho ngươi xem qua rồi. Ngươi cũng đã kiểm tra rồi mà. Sao vậy? Giờ định không nhận sao? Thế chắc chắn là ngươi đã dùng yêu thuật gì rồi. Tiền quan nhân, ngươi động cái não heo của ngươi, suy nghĩ cho kỹ đi. Nếu ta mà biết yêu thuật gì đó, sao không trực tiếp lấy mạng ngươi luôn đi? Thế chẳng phải là đơn giản hơn sao? Ta chính là gian lận đấy. Nhưng ngươi lại chẳng nhìn ra được. Ngươi làm gì được ta nào? Đúng vậy, con rể ta nói không sai. Tiền đại nhân, toàn bộ gia sản của ngài hiện tại đều thuộc về nhà họ Triệu ta. Sau này cũng không cần gọi là Tiền đại nhân nữa, gọi là Tiểu Tiền đi. Ta không cần biết. Liễu Thượng Huệ, ngươi gian lận, ván này coi như không tính. Vậy thì kiện lên quan đi. Kiện thì kiện, ai sợ ai chứ? Tất cả quan lớn trong huyện nha đều rất thân thiết với ta. Ngươi không thắng được ta đâu. Ngươi nói ngươi quen người trong huyện nha sao? Vậy món đồ này, ngươi có biết là ai cho ta không? Tấm biển này do huyện lệnh ban cho ngươi. Chẳng lẽ ngươi chính là người đã tiêu diệt Hỗn Giang Long, lại còn chữa khỏi bệnh cho mẹ của huyện lệnh? Giờ còn dám chắc chắn sẽ kiện thắng ta không? Ngươi có chỗ dựa nào cứng hơn ta không? Liễu Thượng Huệ, ngươi có dám chơi với ta ván cuối cùng không? Tiền đại nhân, gia sản của ngài hiện đã thu sạch rồi, còn lấy gì làm tiền cược nữa? Nếu ta đã đồng ý cho ngươi đem mạng ra đánh cược với ta, vậy cũng nên cho ta đánh cược mạng sống của mình với ngươi chứ. Chúng ta lấy mạng đổi mạng. Tên này đúng là kẻ nghiện cờ bạc chính hiệu. Đến thế này mà vẫn không dừng tay. Được, vậy hôm nay ta sẽ khiến ngươi thua đến mức tâm phục khẩu phục. Nhưng mà ngươi cũng phải trả lại số tiền vừa thua cho ta chứ. Cầm lấy đi. Tiếp theo chúng ta chơi đơn giản một chút. Gieo xúc sắc, ai gieo được điểm lớn hơn thì thắng. Người trước đi. Nhìn cho kỹ đây. Ngại quá. 3 con 6 lại là điểm lớn nhất. Con rể, lúc này thần tài còn phù hộ được không đây? Anh rể, hay là chúng ta dừng lại đi? Anh đã khiến hắn thua đến mức khuynh gia bại sản rồi. Không cần thiết đâu. Đã lên bàn cờ bạc rồi còn muốn chạy? Không có cửa đâu, người đâu. Hôm nay nếu các ngươi không chịu chơi ván cuối cùng với ta, ta sẽ tiến từng người các ngươi xuống địa ngục. Đến lượt ngươi rồi. Ngươi đang giở trò lưu manh một cách trắng trợn đấy. Ta có dao đây. Giở trò lưu manh thì đã sao? Ngươi lắc đi, để xem ngươi lắc ra được trò trống gì. Xem ra ngươi vẫn chưa chịu từ bỏ ý định nhỉ. Được, ta sẽ cho ngươi thấy thế nào mới là thần bài thực thụ.
Ta tổng cộng được 216 điểm. Số điểm của ta lớn gấp 12 lần ngươi. Điều này sao có thể? Ngươi... Hắn thật sự bị tức mất mạng rồi. Một con bạc lại bị tức mất mạng ngay trên sòng bạc. Nhưng cũng may, coi như mất mạng cũng đúng chỗ. Nếu các ngươi không muốn ta báo quan, để quan bắt các ngươi đi, thì mau kéo tên này đi đi. Đỡ bẩn nhà ta. Đi, đi mau. Con rể tốt của ta, con đã thắng sạch tiền của Tiền đại nhân rồi. Giờ con chính là đại phú hào. The film was Không bằng. translated and narrated by Cho ta ít tiền đi. Nhạc phụ đại nhân, sao ông còn chưa cút cùng với bọn họ? Muốn ta đưa ông lên huyện lệnh sao? Triều ta cấm mua bán con cái. Nếu ông bị ta tố cáo là sẽ bị xử trảm đấy. Không được, hôm nay ta dù phải mất mạng ở đây, không cho tiền ta không đi. Từ nay về sau, cuộc sống của ta và 5 người bọn họ không còn liên quan gì đến ông nữa. Số tiền này là tiền cắt đứt tình thân. Cút. Như Tịch, Như Nguyệt, thu dọn đống xúc xắc này đi. Đừng trách anh rể tàn nhẫn với cha các em. Anh chỉ muốn đóng cửa lại, sống những ngày tháng yên bình, bù đắp cho các em. Còn những người khác chẳng liên quan gì đến anh. Anh rể, anh đừng nói vậy. Chúng em đều nghe anh. Hơn nữa lần này cha bị đuổi đi, chính là ông ấy tự làm tự chịu. Chúng em không trách anh. Đúng vậy, chúng em không trách anh. Cộng 5 điểm tha thứ. Lại cộng thêm 15 điểm tha thứ. Dùng không hết, thực sự dùng không hết. Ôi trời, không được nhìn. Anh rể đang nhìn mình sao? Anh rể, vừa nãy anh đang nhìn em sao? Không có. Tuyệt đối không có. Anh rể em không phải hạng người như vậy. Dám nhìn mà không dám nhận. Đồ hèn nhát. Em. Anh rể, tại sao anh cứ nhất quyết bắt chúng em đem số tiền thắng được từ chỗ tên họ Tiền kia đi quyên góp hết cho người nghèo? Chúng ta giữ lại không phải tốt hơn sao? Tiền thắng bạc giữ lại sẽ gặp báo ứng đấy. Hơn nữa chúng ta có cây hái ra tiền rồi, không cần dùng tiền bẩn để làm giàu cho bản thân đâu. Nhiều tiền như vậy. Anh nói không cần là không cần ngay được sao? Anh bảo sẽ dẫn chúng em đi hưởng cuộc sống vinh hoa phú quý. Rốt cuộc khi nào mới thực hiện được đây? Chẳng lẽ anh lại muốn sống cuộc đời an phận thủ thường sao? Cũng đúng, tôi đã mất đi cuộc sống hiện đại có tủ lạnh, tivi và ghế sofa mềm mại rồi. Trọng sinh về thời cổ đại mà không được hưởng cuộc sống của người giàu có, chẳng phải uổng công đến một chuyến sao? Nhưng cuộc sống vinh hoa phú quý này suy cho cùng vẫn phải dựa vào đôi tay, tự mình lao động mới làm ra được. Nhắc đến lao động, nhà mình chẳng phải vẫn còn một mảnh đất trống đó sao? Chi bằng đem ra trồng linh chi đi. Trồng linh chi? Linh chi là gì? Có ăn được không?
Sau cả đêm trằn trọc suy nghĩ, anh đã vắt óc nghĩ ra một kế hoạch kiếm tiền tuyệt đỉnh. Anh nói thử xem là kế hoạch gì. Nói trước, lần này không được phép đặt cược sự tự do của 5 chị em chúng em nữa đâu đấy. Chị ba vẫn còn đang giận anh rể sao? Hay là cứ nghe anh rể nói thế nào đã? Kế hoạch kiếm tiền tuyệt đỉnh này chính là chồng Linh Chi. Linh Chi? Linh Chi là thứ gì vậy? Mấy cô em vợ nghèo nàn này đúng là chưa từng thấy sự đời. Đến Linh Chi là gì cũng không biết. Linh Chi là một loại dược liệu quý và bổ dưỡng. Chỉ những nhà giàu có mới ăn nổi thứ này. Mục tiêu của chúng ta là trồng Linh Chi trên diện rộng, kéo giá Linh Chi xuống. Nói nghe thì dễ. Nơi này của chúng ta nghèo mấy trăm năm nay rồi. Đến hạt giống Linh Chi còn chẳng có, chứ đừng nói đến chuyện trồng. Đúng vậy. Vốn dĩ em đã gần quên mất. Giờ nhớ lại rồi. Hình như em từng thấy trong tranh vẽ. Linh Chi là loại dược liệu quý giá. Em nhớ nó mọc trên rễ cây mà nhỉ? Nhưng mà, dựa theo thời tiết và thổ nhưỡng ở đây thì chắc là khó trồng được lắm. Anh nói nó mọc được thì chắc chắn nó sẽ mọc được. Hôm nay các em cứ vào phòng anh. Anh sẽ cho các em mở mang tầm mắt. Em thấy anh rể chắc chắn định cho chúng ta xem thứ gì đó không nên xem. Nhưng em không có bằng chứng. Đi thôi. Các em nhìn xem. Đây chính là Linh Chi siêu cấp mà anh đã trồng suốt đêm qua. Đây là thứ tôi đã vất vả thương lượng với hệ thống trong đêm, dùng 10 điểm tha thứ đổi lấy linh lộ sinh trưởng để nuôi cấy ra giống Linh Chi siêu cải tiến. Bất cứ nơi nào trên thế giới, chỉ cần có đất trồng, dù là khe đá, cũng đều có thể trồng thành công. Anh rể sắp đưa chúng ta đi làm giàu rồi. Anh rể, đất nhà mình vẫn còn trống đấy. Nhân lúc trời còn nắng đẹp, chúng ta mau chóng trồng chỗ Linh Chi siêu cấp của anh đi thôi. Đúng đấy, để em đi cày đất. Xem cái bộ dạng nôn nóng của các em kia. Đi thôi, chúng ta xuất phát ngay bây giờ. Đi thôi. Anh rể, Linh Chi chúng ta trồng lần này cần mấy ngày mới thu hoạch được? Chỉ cần 3 đến 5 ngày, đất nhà mình sẽ mọc đầy Linh Chi, như củ cải vậy. Tuyệt quá. Vậy 5 chị em chúng ta ai cũng có thể thành đại gia rồi. Lúc nãy khi chúng ta đi trồng Linh Chi, em thấy Lý Như Yên đi ngang qua đó, thấy chúng ta sắp phát tài. Cô ta về nhà chắc là tức đến mức bốc khói rồi. Đúng thế, em còn nghe thấy cô ta lầm bầm. Nói gì mà muốn anh rể phải trả giá. Xem cái thói kiêu ngạo của cô ta kia. Cái loại hồ ly tinh tai tiếng đó thì làm nên trò trống gì được chứ. Cũng chỉ giỏi khua môi múa mép thôi. Nào, uống trà đi. Anh rể, không xong rồi. Có chuyện gì vậy? Tên vô lại Vương Lão Tam ở làng bên dẫn theo đám dân làng của hắn đào sạch chỗ Linh Chi siêu cấp chúng ta trồng rồi. Hắn chán sống rồi sao? Gọi các chị em khác, chúng ta qua đó xem sao. Vương Lão Tam, mau trả Linh Chi siêu cấp của nhà chúng tôi lại đây. Chỗ Linh Chi này là thứ mọc trên nấm mồ của cố tôi, thuộc về tài sản tổ tiên nhà họ Vương chúng tôi. Liên quan gì đến các người? Đó là đồ mọc trên đất nhà chúng tôi. Anh ở đây ngậm máu phun người, không sợ bị trời đánh mất mạng sao?
Nếu ông trời thực sự có mắt thì phải đánh mất mạng các người trước khi đánh tôi. Bà con lối xóm, mọi người nhất định phải đòi lại công đạo cho tôi. Tên Liễu Thượng Huệ này vì muốn làm giàu mà dám cướp bóc giữa thanh thiên bạch nhật, còn có thiên lý nữa không? Vương Lão Tam, mảnh đất này rõ ràng hơn 50 năm trước nhà anh đã chuyển nhượng cho nhà chúng tôi rồi. Vẫn là tổ tiên chúng tôi rộng lượng. Sau khi cụ cố anh qua đời vẫn cho chôn cất cạnh đất nhà chúng tôi. Các người thì hay rồi, rõ ràng là nhà các người chiếm đất nhà chúng tôi, giờ còn quay lại cắn ngược một cái. Đúng là lòng tốt bị đặt sai chỗ. Nhưng linh chi thường mọc ở nơi khí hậu khắc nghiệt, trong bán kính trăm dặm chưa từng thấy. Linh chi mọc bao giờ? Chắc chắn là do tổ tiên nhà họ Vương phù hộ rồi. Nếu không thì tại sao linh chi này lại mọc ngay cạnh nấm mồ được chứ? Cho nên nói linh chi này là của nhà họ Vương, The film was translated and chẳng liên quan chút nào narrated by M Media. đến nhà của các người cả. Bà con lối xóm, chúng ta không thể để Liễu Thượng Huệ bắt nạt như vậy được. Mọi người nhất định phải giúp tôi đòi lại cả linh chi lẫn mảnh đất này đấy. Vương Lão Tam đã hứa với tôi, chỉ cần hắn lấy được linh chi của Liễu Thượng Huệ thì cả làng chúng ta đều được chia hạt giống linh chi. Liễu Thượng Huệ, làm người đừng có tham lam vô độ. Anh có 5 cô em vợ xinh đẹp như hoa, lại còn nhận được 500 lượng tiền thưởng của huyện lệnh. Đó đều là phúc báo của anh. Nhưng nếu anh không biết đủ, còn muốn chiếm đoạt phúc trạch tổ tiên nhà người khác, cẩn thận kẻo phúc báo biến thành tai ương, sẽ bị trời phạt đấy. Nhìn quần áo mới trên người các người xem, rõ ràng đã sống những ngày tháng tốt đẹp như vậy rồi, mà còn muốn chiếm tiện nghi của những người nghèo khổ như chúng tôi. Các người thật không biết xấu hổ. Liễu Thượng Huệ, hôm nay nếu anh không trả đất và linh chi lại cho Vương Lão Tam thì sau này chúng tôi cũng chẳng làm gì nữa, cứ kéo nhau đến nhà anh mà sống. Anh ăn gì mặc gì thì chúng tôi cũng phải được ăn đó mặc đó. Chúng tôi cứ ăn vạ anh đấy. Có giỏi thì anh lấy mạng hết chúng tôi đi. Liễu Thượng Huệ, đám dân làng này không phải loại bá đạo như Tọa Sơn Hổ. Nếu anh dám đụng vào một sợi tóc của họ thì chắc chắn sẽ bị nước bọt của người đời dìm mất mạng. Anh và 5 cô em vợ của mình cũng đừng hòng được sống yên ổn trong làng nữa. Xem ra các người định bắt nạt tập thể chúng tôi rồi. Chúng tôi bắt nạt người. Liễu Thượng Huệ, anh và 5 cô em vợ của mình ăn chơi vô độ, không nhận người thân, không chỉ bức mất mạng vợ mình là Triệu Như Ý, nghe nói ngay cả cha vợ cũng bị đuổi đi. Các người đều đáng bị trời phạt. Đừng nói nhảm nữa. Hôm nay chúng tôi chính là thay trời đến đòi lại công đạo từ chỗ các người. Lý Như Yên, cô nói bậy. Cô còn dám nhắc đến chị cả của tôi. Nếu không phải vì cô, chị cả của tôi đã không mất mạng. Các người ý đông hiếp yếu, kẻ đáng bị trời phạt chính là các người mới đúng. Đám dân làng này tuy đang giở trò lưu manh, nhưng thực sự cứng rắn với họ, đánh cho thân tàn ma dại thì quả thực không ổn. Bây giờ tôi đã hiểu rõ thế nào là núi nhờ nước độc sinh ra dân gian ác rồi. Phải nghĩ cách thôi. Có rồi. Vương Lão Tam, nếu anh đã nói tổ tiên anh hiển linh phù hộ cho anh, vậy sao chúng ta không mời tổ tiên của anh ra đây The film was đối chất một phen nhỉ? translated and narrated by Liễu Thượng Huệ, đang ban ngày mà đã uống say rồi sao? Để tổ tiên tôi ra đối chất. Tổ tiên tôi nếu còn tại thế thì còn để anh bắt nạt tôi như thế này sao? Anh rể, tổ tiên nhà Vương Lão Tam đã chôn bao nhiêu năm rồi, muốn mời ông ấy đối chất e là phải xuống địa phủ mời rồi. Tên Vương Lão Tam này, từ đời ông nội hắn trở đi, đời sau lười hơn đời trước, đời sau khốn nạn hơn đời trước. Nếu cụ cố hắn ở dưới suối vàng mà biết, chắc cũng chẳng được an yên đâu. Nếu hôm nay tôi, nếu có thể mời được cụ cố của anh ra đây dạy dỗ tên vô lại như anh một trận, thì anh tính sao?
Cụ cố của tôi, từ lúc sinh ra tôi chưa từng được gặp. Trong nhà chỉ có mỗi bức họa của cụ thôi. Nếu anh có thể cho tôi thấy người thật, đừng nói là trả lại linh chi cho anh. Dù có bắt tôi phải làm trâu làm ngựa cả đời cho anh cũng được. Được. Hôm nay tôi nhận con trâu là anh chắc rồi. Hệ thống, chuẩn bị cho tôi. Linh lộ nguyện ước khiến người đã khuất có thể quay về trong chốc lát. Hôm nay tôi phải thay mặt nhà họ Vương giáo huấn lại tên Vương Lão Tam, thứ con cháu bại hoại này. Tiêu hao 3 điểm tha thứ. Đã chuẩn bị xong linh lộ nguyện ước. Nể tình chúng ta quen biết nhau, lần này không tính thêm điểm tha thứ cho việc tăng tốc đâu nhé. Đỉnh lắm, người anh em. Vương Lão Tam, hôm nay tôi sẽ cho cụ cố của anh sống lại, chửi cho anh tắt tiếng luôn. Cụ cố của tôi ở trên tường kia. Hôm nay tôi phải xem thử anh làm thế nào để cụ hiển linh đây. Sao vậy? Không dám đánh cược nữa sao? Tôi hỏi anh, vì vụ cá cược này mà tôi không tiếc cả việc mạo phạm tổ tông. Nếu Liễu Thượng Huệ anh không thể khiến cụ cố tôi hiển linh, thì anh đền bù cho tôi thế nào? Đất đai nhà họ Liễu, linh chi và 500 lượng bạc kia của tôi, tất cả đều thuộc về anh. Được. Tôi còn muốn Liễu Thượng Huệ anh từ nay về sau phải đi ăn mày dọc phố. Còn cả 5 cô em vợ của anh nữa đều phải làm vợ lẽ cho tôi. Anh rể, làm gì có chuyện người mất mạng sống lại chứ? Hay là anh chia cho hắn một nửa linh chi siêu cấp kia đi, đến một tấc đất anh cũng không cho hắn. Chứ đừng nói là linh chi. Tin anh đi, anh mãi mãi là người anh rể có thể tạo ra phép màu của các em. Như Mộng, đi lấy cho anh một chậu đất. Vâng thưa anh rể. Bà con ơi, tên này là con chó tốt sau này của nhà tôi. Tôi đặt tên cho nó là Tiểu Liễu Tử. Sau này mọi người không được bắt nạt nó đâu đấy. Vương Lão Tam, anh đừng có đắc ý. Anh rể tôi chưa chắc đã thua đâu. Cứ diễn tiếp đi. Hệ thống, chuyện gì vậy? Đường xá xa xôi mà, cụ cố nhà họ Vương chạy tới cũng cần chút thời gian. Anh cứ kéo dài thêm chút nữa đi. Đợi một nén nhang thôi, cụ cố của anh sẽ đích thân tới dạy dỗ anh. Đợi cái gì mà đợi? Anh cũng đâu phải thần tiên, làm sao có thể khiến người mất mạng sống lại được chứ? Bà con ơi, đóng chặt cửa lại cho tôi. Bọn chúng đã thua chúng ta rồi đấy. Tuyệt đối không được để chúng chạy thoát. Y phục của mấy cô này đẹp thật đấy. Lát nữa tôi sẽ lột sạch từ trên người họ xuống, mang về nhà cho bà vợ của tôi mặc. Còn lấy cái gì nữa chứ? Mấy cô gái này chẳng phải tốt hơn con mụ vợ ở nhà anh sao? Chúng ta lấy mạng Liễu Thượng Huệ, em vợ của hắn, và ruộng đất của hắn đều là của chúng ta. Liễu Thượng Huệ, tôi sẽ xử lý tên phế vật nhà anh trước. Thằng cháu bất hiếu này thấy tổ tiên mà còn không quỳ xuống. Cụ cố của Vương Lão Tam, thằng cháu bất hiếu này, kể từ đời cha của ngươi ăn chơi sa đọa, làm đủ mọi chuyện ác. Nhà họ Vương ta vốn có hàng trăm mẫu ruộng, nay đến đời ngươi đã chẳng còn lấy một mẫu. Nếu không phải nhờ nhà họ Liễu rộng lượng nhân nghĩa, thì ta đã trở thành cô hồn dã quỷ rồi. Vậy mà ngươi còn bị người phụ nữ Lý Như Yên đó mê hoặc, liên kết với dân làng để hãm hại ân nhân của ta. Cụ tổ, con biết lỗi rồi, con sẽ dập đầu. Xin lỗi Liễu Thượng Huệ.
Liễu Thượng Huệ đại nhân, cầu xin anh, đại nhân đại lượng, hãy để tổ tiên của tôi được an nghỉ. Tất cả những điều này đều là do người đàn bà Lý Như Yên đó sai khiến tôi làm. Vương Lão Tam, đồ khốn nạn, anh dám mở miệng nói bậy, rõ ràng là anh tham lam. Linh chi của Liễu Thượng Huệ sao giờ lại thành tôi sai khiến anh rồi? Cô nói bậy, cô còn dám nói dối. Tôi đâm mất mạng cô. Anh tới đây, anh mà không đâm thì anh là con của tôi. Tiện nhân, còn dám ép tôi. Cô tưởng tôi không dám sao? Vương Lão Tam, anh cũng đừng hòng sống sót. Lấy mạng người rồi. Dù người đã mất mạng, nhưng nhà họ Vương này cũng đã tuyệt tự rồi. Con cháu như vậy không giữ lại cũng được. Đã làm phiền cậu rồi. Cáo từ. Đi thôi, chúng ta về nhà. Cộng 2 điểm tha thứ. Anh rể, anh đang nghĩ gì vậy? Anh đang nghĩ linh chi này tuy tốt, nhưng cũng phải để cho dân làng khác được chia phần. Anh rể, nhà chúng ta vốn có ruộng, tại sao phải chia cho người khác chứ? Linh chi là vật hiếm, cũng là vật đáng giá. Hiện giờ đang là năm đói kém, nếu chúng ta trồng linh chi kiếm được tiền, dân làng khó tránh khỏi ghen ghét đố kỵ. Thay vì đến lúc đó trở mặt với nhau, chi bằng bây giờ kéo họ vào cùng, để họ cũng có chén canh mà húp. Anh rể nói đúng lắm. Vậy em sẽ về báo tin vui này cho các dân làng khác, rồi bảo họ cùng tham gia. Thế là xong. Trưởng thôn, ông nói xem, cái tên Liễu Thượng Huệ này trước kia chẳng phải kẻ phụ bạc vợ mình sao? Sao chỉ sau một đêm lại trồng ra được thứ quý hiếm như linh chi chứ? Người ta nói muốn phát tài thì phải kín tiếng, thế mà hắn lại muốn dẫn cả làng cùng trồng linh chi kiếm tiền. Trưởng thôn, ông nói xem, chuyện này có phải có âm mưu gì không? Trong cả làng này, chỉ có cậu là hiểu được suy nghĩ của tôi. Cái tên Liễu Thượng Huệ này là hạng người thế nào, chúng ta đều biết rõ. Nay hắn đã phát tài, còn để các em vợ giao giảng chuyện đền ơn đáp nghĩa. Theo tôi thấy, hắn chính là đi lừa người mới phát tài được đấy. Trưởng thôn, vậy sao chúng ta còn đứng ở ngoài đợi hắn làm gì? Biết rõ hắn là kẻ lừa đảo, mà chúng ta lại ở đây đợi bị Liễu Thượng Huệ hắn xoay như trong chóng sao? Cậu ngốc thế. Kế hoạch làm giàu của hắn là giả, nhưng nếu như linh chi của hắn là thật thì sao? Hắn dám lừa chúng ta thì chúng ta cứ cướp lấy linh chi của hắn, sau đó tự mình nghiên cứu. Đến lúc đó kẻ phát tài chẳng phải là chúng ta sao? Chẳng trách sao chỉ có ông mới làm trưởng thôn được. Suy nghĩ đúng là thâm sâu hơn chúng tôi thật. Đi thôi. Mở cửa. Liễu Thượng Huệ, mở cửa đi. Hình dáng của linh chi này nhìn qua là biết chắc chắn là hàng thật. Bà con cô bác, đây là linh chi siêu cấp do chính tay tôi trồng. Hiện tại đang là năm mất mùa. Tôi cũng biết mọi người năm nào cũng cắm đầu xuống đất, gặp phải thiên tai dịch bệnh là coi như mất trắng tiền vốn. Ăn không đủ no, mặc không đủ ấm. Tôi tin là mọi người đã quá chán ngấy cuộc sống này rồi. Hôm nay Liễu Thượng Huệ tôi sẵn lòng đem hạt giống linh chi và dạy miễn phí cách nuôi trồng cho mọi người. Chỉ cần mọi người cần cù lao động, đến khi thu hoạch, ai cũng có thể xây nhà to, ăn thịt heo.
Sao cảm giác những dân làng này không hào hứng mấy nhỉ? Liễu Thượng Huệ, đồ lừa đảo. Liễu Thượng Huệ, đồ lừa đảo. Liễu Thượng Huệ, đồ lừa đảo. Dừng lại. Mọi người dừng lại một chút. Có phải mọi người hiểu lầm gì rồi không? Anh rể tôi dạy miễn phí cách trồng linh chi cho mọi người mà. Nhà mọi người chỉ cần có đất là có thể cùng chúng tôi trồng linh chi rồi. Của miễn phí mới là thứ đắt đỏ nhất. Cô tưởng bọn này ngu sao? Các người chắc chắn muốn chúng tôi trồng mấy thứ kỳ quái này để rồi phá hoại ruộng đất của chúng tôi. Đến lúc chúng tôi không còn gì ăn thì lại cho vay nặng lãi để hút máu chúng tôi. Sao các người có thể vu khống chúng tôi như vậy chứ? Ngày trước, Liễu Thượng Huệ vốn là kẻ nghèo rớt mồng tơi trong làng. Chỉ trong thời gian ngắn ngủi này mà đã khiến các cô được ăn ngon mặc đẹp. Người trong làng này đâu có thấy các cô xuống đồng làm việc bao giờ. Nếu không phải tiền lừa đảo thì chẳng lẽ là từ trên trời rơi xuống sao? Tiền để chúng tôi ăn ngon mặc đẹp là do anh rể tôi chữa khỏi bệnh cho mẹ của huyện lệnh nên được huyện lệnh ban thưởng đấy. Lộ tẩy rồi chứ gì. Liễu Thượng Huệ đó có học y ngày nào đâu. Kẻ ngốc như hắn mà đòi chữa bệnh cho mẹ huyện lệnh sao? Tôi khinh. Toàn là lời nói dối. Chúng tôi không tin đâu. Mang tấm biển ra đây. Đây là tấm biển huyện lệnh ban cho tôi. Nếu mọi người không tin lời tôi thì tấm biển huyện lệnh ban tặng này chắc chắn có thể làm bằng chứng rồi chứ. Thứ đó nếu tìm được thợ khéo tay thì làm giả cái một đâu phải chuyện khó. Liễu Thượng Huệ, nếu cậu đã quyết tâm lừa gạt bọn tôi thì đương nhiên đã diễn thì phải diễn cho chót rồi. Đúng đấy. Trước kia khoe tấm biển này với Tiền đại nhân, hắn tuy là kẻ cờ bạc nhưng ít ra cũng từng trải. Đối mặt với đám dân làng này, trừ khi huyện lệnh đích thân dẫn quan sai tới, nếu không thì họ tuyệt đối không tin đâu. Nếu mọi người đã không tin tôi, vậy thì tôi sẽ tự mình trồng trước. Đợi đến khi mọi người nhìn thấy thành quả của tôi, mọi chuyện tự nhiên sẽ rõ ràng thôi. Giải tán đi, tất cả giải tán đi. Muốn chúng tôi giải tán cũng được, nhưng phải giao linh chi trong tay cậu ra đây. Nghe nói mấy ngày trước, Vương Lão Tam ở làng bên và nhân tình của hắn, Lý Như Yên, đều vì linh chi này của ngươi mà mất mạng. Nó là vật không may mắn, giữ lại chỉ mang tai họa đến cho làng thôi. Cậu đưa nó cho tôi sẽ tìm thầy trừ tà để tiêu hủy nó đi. Đúng, giao linh chi cho trưởng thôn đi. Không thể nào, tôi không thể giao linh chi cho các người được. Vậy thì đừng trách chúng tôi thô lỗ. Bà con ơi, cướp lấy linh chi trong tay Liễu Thượng Huệ về đây cho tôi. Ông, dừng tay. Huyện lệnh đại nhân, tên Liễu Thượng Huệ này cầm một tấm biển huyện lệnh giả, nói là chữa khỏi bệnh cho mẹ ngài, là ngài tặng cho hắn. Ngài mau bắt hắn lại, tống giam vào ngục đi. Tấm biển này quả thực là ta tặng cho cậu ấy. Liễu Thượng Huệ cũng quả thực đã chữa khỏi bệnh cho mẹ ta. Hôm nay ta đặc biệt tới nhà cậu ấy chính là để thăm hỏi cậu ấy. Thế còn linh chi thì sao? Chuyện dẫn dắt chúng tôi trồng linh chi để làm giàu lẽ nào cũng là thật. Còn về chuyện nuôi trồng linh chi, ta không rành lắm, nhưng ta tin vào nhân phẩm của Liễu công tử, và cũng đã tận mắt chứng kiến Liễu công tử có bản lĩnh vượt xa người thường. Huyện lệnh đại nhân, tôi vốn muốn dẫn dắt dân làng làm giàu, nhưng tên trưởng thôn này chắc chắn là đã nhắm vào linh chi của tôi nên muốn độc chiếm. Huyện lệnh đại nhân, ngài có thể trị hắn một trận không? Tên trưởng thôn này đã làm việc ở làng mấy chục năm, uy tín cực cao. Nếu cậu muốn dẫn dắt dân làng làm giàu thì nhất định phải khiến cho dân làng tận mắt chứng kiến linh chi trong tay cậu thực sự có thể mọc trên đất của họ. Người xưa có câu, trăm nghe không bằng một thấy, trăm thấy không bằng một sơ. Nếu hôm nay tôi đem linh chi trong tay trồng ngẫu nhiên trên ruộng của một người, mà dưới đất có thể mọc ra linh chi, thì ông định thế nào? Linh chi này tôi chỉ nghe nói mọc ở gốc cây hoặc trên cây, chưa từng nghe nói có thể mọc dưới đất. Nói linh chi mọc dưới đất, ai mà tin chứ?
Nếu đúng như lời cậu nói, chức trưởng thôn này tôi nhường cho cậu làm. Ai thèm cái chức thôn trưởng của ông chứ? Nhưng ngay từ đầu, ông quả thực là lấy bụng tiểu nhân, đo lòng quân tử. Thật sự không xứng với vị trí này. Nếu thực sự có thể trồng ra linh chi, sau này ông phải từ chức trưởng thôn. Cứ theo lời cậu nói. Vậy nếu không trồng ra linh chi thì tính sao đây? Tôi sẽ cho ông linh chi trong tay tôi, đồng thời dẫn theo 5 người em vợ của tôi rút khỏi thôn này. Anh rể, nghe họ nói điều kiện sinh trưởng của linh chi này cực kỳ khắc nghiệt. Anh chắc chắn chỉ cần tìm bừa một mảnh đất là trồng ra được chứ? Anh nói được thì sẽ được. Liễu Thượng Huệ, vụ cá cược này tôi nhận. Lát nữa hãy tìm cho cậu ta một mảnh đất tệ nhất trong thôn. Sau khi thành công sẽ không thiếu phần lợi lộc cho cậu đâu. Trưởng thôn, ông cứ chờ xem. Chúng ta đi thôi. Đi. Anh rể chưa từng trồng trọt bao giờ, không biết lấy đâu ra sự tự tin lớn đến thế. 5 chị em chúng ta e là thực sự phải ly hôn cùng anh ấy rồi. Nào, trồng đi. Chẳng phải bảo trồng dưới đất sao? Anh bưng một tảng đá tới đây, ý anh là sao? Trên tảng đá này chẳng phải là đất sao? Anh ăn gian rồi. Ăn gian? Anh giở trò lưu manh. Trồng được. Tôi không hối hận. Tôi thấy tên Liễu Thượng Huệ này bị chúng ta ép đến điên rồi. Anh rể, anh trúng kế của bọn họ rồi. Họ bảo anh dùng đá để trồng thì anh dùng đá thật sao? Linh chi này e là dùng cách gì cũng khó lòng mà nuôi trồng được. Liễu Thượng Huệ, tôi thấy cậu bây giờ chắc là đã nhận thua rồi chứ gì. Nếu nhận thua vẫn còn kịp đấy. Chỉ cần cậu ngoan ngoãn giao ra linh chi trong tay, tôi có thể cân nhắc trừ lại cái chuồng chó đầu làng cho các người. Ông, hệ thống linh lộ thúc đẩy linh chi siêu cấp sinh trưởng đã chuẩn bị xong cho ta chưa? Đã chuẩn bị sẵn sàng. Nếu muốn nhanh chóng làm linh chi mọc đầy trên đá, cần 3 phần linh lộ sinh trưởng, tổng tiêu hao 9 điểm tha thứ. Tới đi, để tôi cho đám nhà quê này mở mang tầm mắt. Tên Liễu Thượng Huệ này còn tưởng thứ trong tay hắn là bình báu của Quan Âm, chỉ cần tưới vài giọt là có thể làm linh chi mọc trên đá sao? Chúng ta nể tình làng xóm, lát nữa giúp hắn tìm thầy thuốc giỏi khám cái đầu đi. Liễu Thượng Huệ, đã lâu thế này rồi, trên đá này đến cọng cỏ cũng chẳng mọc. Mau giao linh chi của anh cho trưởng thôn đi, bằng không chúng tôi sẽ không khách khí với anh đâu. Anh lại đây, tôi đảm bảo chỉ trong chớp mắt nó sẽ mọc đầy linh chi. Đồ lừa đảo, tôi sẽ diễn cùng anh, cho anh hoàn toàn hết hy vọng. Tôi nói nó mọc được là mọc được. Xạo sự, linh chi mọc trên đá đã đủ vô lý rồi, lại còn bảo chớp mắt là mọc ra. Anh bốc phét cái gì thế? Ồn ào, câm miệng lại cho tôi. Nhìn cho kỹ vào. Anh chán sống rồi. Ôi trời, sao có thể chứ? Anh rể lợi hại quá. Trưởng thôn, đây đúng là linh chi thật. Liễu Thượng Huệ, chắc chắn là cậu dùng thuật che mắt để lừa người. Cúi xuống nhìn cho kỹ vào. Cái này lại là thật sao? Liễu Thượng Huệ, chẳng lẽ cậu là thần tiên chuyển thế? Thần tiên thì tôi không dám nhận, chỉ là bản lĩnh hơn ông một chút thôi. Anh Thượng Huệ, chúng ta lớn lên cùng nhau. Anh có thể cho tôi trồng linh chi trước được không? Thượng Huệ, không,
Huệ đại ca, nhà chúng tôi có 3 mẫu đất, cầu xin anh nhất định phải giúp đỡ, cho tôi cùng trồng với. Tôi biết rồi. Thế này nhé, ai muốn trồng linh chi thì xếp hàng ở đây, đăng ký với em vợ tôi. Được. Qua bên này. Anh rể đến bắt chúng em này. Xem anh rể bắt các em thế nào đây. Các em ở đâu rồi? Anh rể. Đến đây đi. Bắt em đi. Anh đến đây. Đến đây đi anh rể. Anh rể đến bắt em đi. Ở đâu? Bên đây này. Sáng sớm ra. Các em không để người ta ngủ, làm gì đấy? Anh còn mặt mũi mà nói sao? Đàn ông như anh, có treo lên tường cũng chẳng yên phận được. Mau dậy cho em. Xem bên ngoài có bao nhiêu món nợ phong lưu, đuổi đến tận nhà rồi kìa. Chẳng lẽ Triệu Như Nguyệt này biết nội dung trong giấc mơ của mình rồi sao? Anh rể, sáng sớm hôm nay có một đám phụ nữ đến nhà chúng ta đấy. Phụ nữ? Phụ nữ gì? Bà Mai. Bà Mai sao? Là đến giới thiệu đàn ông cho các em sao? Anh rể, anh là thật sự hồ đồ hay đang giả vờ đấy? Họ là dẫn phụ nữ đến để giới thiệu cho anh đấy. Cho anh. Liễu đại nhân, hôm nay tôi đến đây giới thiệu cho cậu một cô nương cực phẩm ở làng bên. Cô ấy không những dịu dàng hiền thục mà còn biết vun vén việc nhà. Quan trọng nhất là cô ấy không chê cậu là kẻ tái hôn. The film was translated and narrated by M Media. Là lừa hay là ngựa? Nói có sách mách có chứng. Lôi ra đây cho tôi xem nào. Được. Đến đây. Đến rồi đây. Cô ấy đến rồi. Cô nương, tới cho đại nhân xem đi. Đây mà gọi là cực phẩm sao? Đây là loại cực phẩm gì thế này? Cái đó, đợi khi nào nhà tôi cần đầu bếp thì hãy bảo cô ấy đến nhé. Đổi liền. Còn nhiều lắm. Đổi cho cậu 2 cô nữa đây. Liễu đại nhân, hãy xem người tôi chuẩn bị cho cậu này. Kiểu thực dụng, chắc chắn là một tay làm ruộng cừ khôi. Cái này, đợi khi nào nhà tôi cần bảo vệ thì mời cô ấy đến sẽ hợp lý hơn. Đi đi, đổi người. Còn nhiều lắm. Đổi lên đây. Cô nương, mau đến đây. Nào. Cô nương tiên khí bồng bềnh đến rồi đây. Đến đây, nhanh lên nào. Ở đây này. Cuối cùng cũng có một người ra hồn rồi. Thế này đã vừa ý chưa? Vừa ý, vô cùng vừa ý. Cô ấy không những không cần nhà của cậu, mà đến sính lễ cũng chẳng cần luôn. Thế thì cần gì? Cô ấy, chỉ cần cậu đối xử tốt với cô ấy, chăm lo cho 11 đứa trẻ là được rồi. Bà nói gì cơ? Tôi biết các người muốn gì mà. Cầm lấy đi. Chưa đủ, tôi còn nhiều lắm.
Không, từ nay về sau, các người đừng đến làm phiền tôi nữa. Mới sáng sớm, sau này nếu các người muốn giới thiệu mỹ nữ cho tôi, thì nhất định phải giới thiệu loại tuyệt sắc gia nhân, bằng không thì đừng hòng bước chân vào cửa này nữa. Tốn mất ít linh chi, cuối cùng cũng tiễn được mấy vị ôn thần đó đi rồi. Anh rể đi tiễn họ rồi. Thế này thì cuối cùng chúng ta cũng được yên tĩnh một lát. Anh rể giờ đây nổi đình nổi đám khắp vùng, e là rắc rối kiểu này sẽ còn không ít đâu. Các chị nói xem, liệu sau này có một ngày anh rể thực sự rời bỏ chúng ta không? Người trăng hoa như anh ta, sớm muộn gì cũng thế thôi. Không được, anh rể tốt như vậy, vừa có thể bảo vệ chúng ta, lại còn lo cho chúng ta cơm no áo ấm. Thay vì để người khác hưởng lợi, chi bằng gì cơ? Chi bằng giữ cả trái tim lẫn con người anh ấy ở lại bên mấy chị em chúng ta. Thấy thế nào? Mấy đứa đang bàn tán chuyện gì thế? Sao mặt mũi lại đỏ bừng cả lên rồi? Anh rể, trong số mấy chị em chúng em, rốt cuộc anh thích ai nhất? Trong số các em, trẻ con mới phải chọn thôi. Người lớn như anh thì